Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Khi bạn thức dậy sau giấc ngủ đông, đã là 10.000 năm sau rồi, giờ bạn là con người duy nhất trên trái đất. Thái âm do con người để lại nói cho bạn biết, 10.000 năm trước, toàn bộ nhân loại đã rời khỏi trái đất, đi vào vũ trụ, chỉ để lại tôi bảo vệ trái đất. Giờ ngài là con người duy nhất trên trái đất. Vì vậy, tôi sẽ hoàn toàn tuân theo mệnh lệnh của ngài. Bằng cách này, bạn đã sống một cuộc sống như mơ vì sức khỏe thể chất và tinh thần của bạn. Máy tính mặt trăng đã tạo ra con người sinh học thứ hai Cố Khư, có năng lực học tập độc lập. Các bạn hôm nay cùng nhau sống trong Tử Cấm Thành. Ngày mai ở Nhà Trắng, buổi sáng ăn cá ngừ, buổi tối ăn đồ chay. Nhưng sau một thời gian dài, bạn vẫn cảm thấy cô đơn và bạn đã đưa ra một quyết định táo bạo. Địa cầu hoang sơ. Khi con người rời đi, những chỉ dẫn để lại cho Thái âm là chế tạo ra những robot tự động. Vì vậy, trong 10.000 năm bạn ngủ đông, Thái âm đã lấp đầy toàn bộ hệ mặt trời bằng robot tự động. Với trình độ công nghệ hiện nay, trái đất được thúc đẩy trang bị chỉ còn là vấn đề thời gian. Chính vào lúc đó bạn có thể dùng trái đất để truy tìm vị trí của con người. Vì vậy, bạn đã hạ lệnh toàn bộ hệ thống robot trong hệ mặt trời tự điều hành trở về trái đất, đốc toàn lực để sản xuất động cơ hành tinh. Theo tính toán của Thái âm đưa ra, cần ít nhất 100.000 động cơ hành tinh mới có thể vận hành trái đất, phải mất 20 năm để xây dựng, và còn cần nhiều trí tuệ nhân tạo với ý thức tự chủ hơn để phối hợp cùng nhau, hỗ trợ lẫn nhau. Bởi vì con người sợ trí tuệ nhân tạo có ý thức tự chủ quá nhiều sẽ gây ra bất đồng. Vì vậy nên trên trái đất mới chỉ có một mình máy tính mặt trăng có ý thức tự chủ, nhưng Thái âm lại không có quyền sản xuất nhiều trí tuệ nhân tạo tiên tiến hơn. Chỉ có con người mới có quyền này. Cho đến khi nhận được sự cho phép của bạn, mới tạo ra một người sinh học đồng hành, Cố Khư. Thái âm thông qua thăm dò âm thanh đang xây dựng hai trí tuệ nhân tạo tiên tiến. Vì vậy, với sự cho phép của bạn, việc xây dựng hai trí tuệ nhân tạo tiên tiến mới đã bắt đầu. Bạn cũng đi đến trung tâm chỉnh sửa gen Thái âm, tiến hành cải tạo. Sau khi cải tạo, cơ thể của bạn đã trở nên mạnh mẽ hơn rất nhiều. Điều quan trọng nhất là tuổi thọ đạt 500 tuổi. Ngoài ra, khoang ngủ đông có thể dùng để ngủ đông trong thời gian dài. Bạn chỉ cần thức dậy một lúc thôi để xử lý một số vấn đề cần sự cho phép của bạn. Vấn đề mới có thể xử lý, đủ để tồn tại đến 10.000 năm hoặc lâu hơn. Khi con người đến điểm đích đầu tiên, đã gửi thư trả lời, họ cách xa 4,3 năm ánh sáng, đã hạ cánh thành công và đã ở đó 100 năm, tạo thành công động cơ cong. Tốc độ của tàu vũ trụ đã gần với tốc độ ánh sáng, còn bạn chỉ cần đến Project Summer tạo ra một động cơ cong từ một nhà máy do con người tạo ra. Bạn có thể bắt đầu một cuộc hành trình giữa các vì sao thực sự. Chỉ là bây giờ chúng ta phải đẩy mặt trăng ra khỏi quỹ đạo trái đất, biến nó trở thành vệ tinh của sao Hỏa, chờ đến ngày trái đất trở về mới đưa nó về nhà. Khi bạn nhìn mặt trăng và cảm thấy, giọng nói của Thái âm vang lên, xin chào loài người, tôi đã làm theo lệnh của ngài, xây dựng hai trí tuệ nhân tạo tiên tiến. Bây giờ xin vui lòng đặt tên cho họ. Thái âm là tên cổ của mặt trăng, vậy hai thứ này thì dùng tên cổ của sao Kim và sao Hỏa đặt tên đi. Lúc này hai giọng nói tương đối cứng nhắc vang lên, chủ nhân, Hỏa tinh báo cáo với ngài. Chủ nhân, Kim tinh báo cáo với ngài. Hai người này không gọi bạn là loài người như Thái âm nữa, mà là gọi bạn là chủ nhân như Cố Khư. Mặc dù bây giờ vẫn còn tương đối buồn chán, nhưng trí tuệ nhân tạo tiên tiến có thể phát triển. Sớm muộn gì cũng có một ngày sẽ thông minh như Thái âm. Với sự tham gia của hai trí tuệ nhân tạo tiên tiến này, tốc độ ngay lập tức được cải thiện chất lượng. Đặc biệt là 20 động cơ trên mặt trăng đã hoàn thành. Còn một vài việc phải làm trước khi khởi động động cơ. Bởi vì sự ra đi của mặt trăng sẽ mang đến thảm họa cho hệ sinh thái trái đất. Tất cả những điều này đối với chính trái đất, thiên nhiên không là gì cả. Nhưng đối với sinh vật, sự sống trên bề mặt trái đất lại là một sự kiệt sức. Vì vậy, bạn đã tạo ra vô số vòng tròn sinh thái. Những sinh quyển này, một phần sẽ được xây dựng trên căn cứ của động cơ hành tinh, với năng lượng nhiệt của động cơ hành tinh, giữ cho hệ sinh thái hoạt động. Một phần của nó được xây dựng trên mặt đất, nơi ban đầu, với công nghệ Eco Dome và mặt trời nhiệt hạch mô phỏng bầu trời bình thường, đồng thời cũng lấy gen của tất cả các loài động vật và thực vật trên trái đất sao lưu lại. Sau khi làm xong việc này, bạn tìm một chỗ trống, chuẩn bị cho chặng cuối cùng đẩy mặt trăng ra khỏi quỹ đạo trái đất. Cố Khư cũng đến bên cạnh bạn, thưa ngài, khoang ngủ đông đã sẵn sàng. Ngài nên ngủ đông rồi, thời gian ngủ đông lần này là 20 năm. Nơi ngủ là trạm vũ trụ thiên không. Tôi sẽ cùng ngài ngủ đông. Bạn nhìn mặt trăng từ từ biến mất, cảm khái một tiếng liền chọn rời đi. Bạn đã ra lệnh cho Thái âm, theo yêu cầu của bạn, làm cho bạn một bộ thiết bị điện. Sau khi nói xong liền nằm vào khoang ngủ đông. Cố Khư cũng nằm trong khoang ngủ bên cạnh bạn, là một robot sinh học đồng hành. Tuổi thọ của cô ta cũng chỉ có 500 tuổi, cho nên cần phải ngủ đông giống như bạn. Bạn cảm thấy vừa nằm xuống không lâu thì bị đánh thức. Chủ nhân, 20 năm ngủ đông của ngài đã kết thúc rồi. Bạn nhìn một chút, như thể bạn đang đứng đó. Cố Khư ở bên ngoài khoang ngủ, không hề di chuyển. Cô thức dậy khi nào vậy? Sớm hơn ngài 10 phút. Áo giáp sức mạnh tùy chỉnh của ngài đã được gửi đến rồi, đồng thời đã thực hiện sửa đổi nano theo yêu cầu của ngài. Bạn lập tức đứng dậy kiểm tra. Đó là một bộ quần áo bình thường. Cái này bạn mặc trên người giống hệt áo bình thường.
Mặc dù bạn biết rằng bộ áo giáp đã được sửa đổi nano, nhưng hiệu ứng này vẫn khiến bạn hơi khó tin. Sau khi mặc vào lại không khác gì quần áo ban đầu, bạn chỉ là có một ý niệm đã thay thành áo giáp. Nhưng vũ khí này dường như xuất hiện từ hư không. Bạn tiếp tục chơi với các chức năng của áo giáp chiến đấu. Cô Khư đứng bên lặng lẽ nhìn bạn. Không bao giờ làm phiền bạn. Bạn nhìn cô Khư cứng nhắc. Mới nhớ ra, hình như mình có chút hưng phấn quá rồi. Vì vậy hỏi, bộ giáp này có thể dùng trong không gian vũ trụ, đúng không? Vâng, vậy tôi sẽ trực tiếp mặc nó. Vào bầu khí quyển cũng không sao chứ? Đúng vậy, vậy cô ngồi máy bay chiến đấu theo tôi đi. Tôi muốn tận mắt nhìn thấy trái đất chỉ có 22 giờ mỗi ngày sẽ biến thành cái gì. Sau đó, bạn thoát khỏi trạm không gian và bay ra ngoài. Chỉ tận mắt nhìn thấy vũ trụ đen tối này mới hiểu được sự đáng sợ của nó. May mà cô Khư vẫn luôn ở phía sau bạn. Cô ấy không đi máy bay chiến đấu. Cô ấy bay phía sau bạn như bạn. Điều này làm bạn hơi xấu hổ. Vốn tưởng cô Khư chỉ là một người máy đi cùng. Không ngờ trong cơ thể lại có áo giáp năng lượng riêng, là bạn đồng hành của con người duy nhất trên trái đất. Nó được sản xuất theo thông số kỹ thuật cao nhất, hoàn toàn không tiếc. Chi phí được tạo ra bằng cách tổng hợp các robot nano, có thể thay đổi các loại. Tất nhiên cũng bao gồm các loại hình dạng. Hơn nữa, còn là ngoại hình được phân tích dựa trên sở thích của bạn. Nếu bạn không thích, bạn có thể thay đổi lại sau này. Bạn điều khiển bộ giáp nano, bay vào bầu khí quyển. Cứ như vậy, bạn đã đi qua một tầng, lại qua tầng điện ly, ngày càng gần bề mặt trái đất. Cuối cùng bạn đã nhìn thấy mặt đất, nhìn thấy biển lặng vô cùng. Bây giờ thủy triều đã hoàn toàn không còn nữa. Trong 20 năm không hoạt động, mặt trăng đã đi vào quỹ đạo của sao Hỏa. Trong khi đó, toàn bộ Bắc bán cầu được bao phủ bởi các động cơ hành tinh. Mỗi động cơ, nó còn lớn hơn cả đỉnh F-Jersey, quá cứng rắn. Thái âm cũng đã đến. Chào loài người, mọi thứ đã sẵn sàng. Động cơ hành tinh có thể bắn bất cứ lúc nào. Vậy thì châm lửa đi. Theo lệnh của bạn, tất cả các động cơ hành tinh bắn cùng một lúc. 100.000 động cơ hành tinh từ từ di chuyển trái đất, đẩy ra ngoài. Mặc dù lực đẩy của những động cơ này rất lớn, nhưng không đủ để thoát khỏi lực hấp dẫn của mặt trời. Và nó thông qua tính toán của Thái âm, chỉ tăng tốc quanh mặt trời. Nó sẽ thoát khỏi quỹ đạo mặt trời sau 10 năm nữa. Sau khi xác định hướng đi của trái đất, bạn nằm trên bãi biển, tiếp tục cảm nhận ánh nắng cuối cùng, cho đến khi robot đi cùng cô Khư đến nhắc nhở. Chủ nhân ngủ đông đã sẵn sàng rồi. Lần này ngủ đông là 10 năm. Mặc dù cơ thể bạn đã trải qua biến đổi gen, tuổi thọ đã là 500 năm, nhưng muốn truy tìm nhân loại đã rời đi vạn năm. Tuổi thọ này chắc chắn là không đủ. Vì vậy, bạn phải sử dụng vỏ ngủ đông. Bỏ qua những con đường nhàm chán này, bạn cảm thấy vừa mới nằm trong khoang ngủ đông không lâu, đã bị cô Khư đánh thức chủ nhân. Thời gian ngủ đông 10 năm của ngài đã kết thúc. Bạn đi ra bên ngoài để bắt đầu kiểm tra. Bên ngoài không khác gì khi trước cả. Mặt trời trên bầu trời vẫn tiếp tục tỏa sáng và nóng. Bạn biết tất cả chỉ là một góc nhìn. Mô phỏng từ quần thể sinh vật, mặt trời trên đầu cũng chỉ là hạt nhân. Mặt trời nhân tạo nhiệt hạch. Muốn nhìn thấy khung cảnh bên ngoài thực sự, chỉ có thể tự mình đi xem. Bạn xuyên ra khỏi mái vòm sinh thái, thông qua bộ giáp nano trên cơ thể. Cho dù là đã sớm dự kiến, cũng bị cảnh tượng trước mắt kinh ngạc. Bên ngoài là một vùng đất băng tuyết vô tận. Trái đất rời khỏi hệ mặt trời, chỉ có thể là một mảnh chết chóc như vậy. Trên bầu trời không còn là mặt trời, mà là sao mộc khổng lồ. Tại thời điểm này, trái đất đang đi qua quỹ đạo của sao mộc. Trong tài liệu do con người để lại nói, sao mộc có một bảo tàng khoáng vật. Bạn vẫn luôn tò mò, tận dụng cơ hội này để kiểm tra. Vì vậy, bạn đi tàu con thoi, đưa cô Khư cùng đi. Đến sao mộc, sau khi vào quỹ đạo của sao mộc, bạn đã thấy mặt trăng của sao mộc hay còn gọi là sao mộc 2. Đây là đích đến của chuyến đi này. Bảo tàng được xây dựng trên đỉnh sao mộc 2. Bạn đi thang máy đến bảo tàng. Bảo tàng này vào thế kỷ 23, nhưng là một địa điểm du lịch. Sau đó, khi con người rời đi, có rất nhiều thứ trong bảo tàng cũng bị lấy đi, nhưng vẫn còn những thứ chưa lấy đi, giống như toàn bộ bảo tàng. Bảo tàng này, nó được xây dựng sau khi làm rỗng sao mộc 2. Bạn biết đấy, khối lượng của sao mộc 2 tương đương với mặt trăng. Cô Khư ở bên cạnh nói chủ nhân, nơi này ban đầu là một con tàu ngoài hành tinh. Sau khi con người phát hiện ra, họ đã biến nó thành bảo tàng. Bạn hơi ngạc nhiên, con người có liên lạc với người ngoài hành tinh. Thông tin quan trọng như vậy mà bản thân không biết. Trước khi con người lên vũ trụ, chưa từng tiếp xúc với người ngoài hành tinh. Ở đây, nó chỉ là một con tàu bị bỏ hoang 1 vạn năm trước. Bên trong đã bị hư hỏng hoàn toàn, để lại một cái vỏ rỗng và đá. Vì vậy, con người đã biến vỏ rỗng thành bảo tàng. Tư liệu cả đá không có trong hồ sơ của tôi. Sau khi con người đi vào vũ trụ, đã bao giờ tìm thấy người ngoài hành tinh hay chưa? Thì tôi cũng không biết nữa. Nghe vậy bạn liền bật máy lên và hỏi Thái âm, cô có biết không? Thái âm là sản phẩm trí tuệ của trái đất. Cô ấy biết mọi vấn đề của trái đất, ngoại trừ những gì con người không muốn cô ta biết. Ghi chép về đá trong kho dữ liệu đã bị xóa rồi. Nhưng tôi nghi ngờ nó là tên một loại mã nào đó. Hiện đang được bảo tồn trong nghĩa trang của nền văn minh nhân loại. Nghĩa trang này là nơi con người trước khi lên đường, được xây dựng trên trái đất. Dữ liệu hình ảnh của nền văn minh được lưu trữ ở đó vĩnh viễn. Và nền văn minh nhân loại ở những thời điểm quan trọng khác nhau.
đã có một số sáng tạo ảnh hưởng khác nhau đến tiến trình của nền văn minh nhân loại. Trong số đó có 3 viên đá. Nghĩa trang được xây trên đỉnh Ephesus. Bạn quyết định đến mục đích để xem, trong 10.000 năm bạn ngủ đông, nền văn minh nhân loại đã phát triển thành dáng vẻ gì? Tại sao họ lại bỏ rơi trái đất? Rời khỏi hệ mặt trời, những điều này đợi đến nghĩa trang là có thể trả lời rồi. Chỉ là vẫn là nên lấy những gì còn lại trong bảo tàng này. Quay về trái đất trước đã. Những thứ quan trọng ở đây đều bị con người lấy đi, nhưng hầu hết vẫn còn lại. Bạn đã ra lệnh vận chuyển từ trái đất vài lần. Chọn một phần và chuyển về trái đất. Cho đến vài ngày sau, trái đất ngày càng bay xa hơn. Bạn mới ngừng vận chuyển, trở về trái đất. Lần đầu tiên đã đến đỉnh Ephesus. Trong toàn bộ nghĩa trang, chỉ tìm thấy 3 món đồ có tên là mã đá. Nói là đá, nhưng thực ra nó hoàn toàn khác với đá. Bạn đã nghiên cứu rất lâu mà không có kết quả gì. Nhưng bản năng cho bạn biết điều này không bình thường. Cô Khư ở bên cạnh nhắc nhở, chủ nhân nên ngủ đông rồi. Thời gian ngủ đông lần này là 1.000 năm. Khi thức dậy, chúng ta sẽ đến khu phố cách chúng ta 4,3 năm ánh sáng. Con tàu vũ trụ của con người đã tồn tại 10.000 năm trước chỉ có thể sử dụng trong 500 năm, mà trái đất cần đến 1.000 năm. Nhưng điều này đối với bạn bây giờ chỉ như là chuyện của một giấc ngủ thôi. Bạn nằm trong khoang ngủ đông, chậm rãi nhắm mắt lại. Nhưng lần này bạn lại bị đánh thức sớm. Xin lỗi loài người, vì mới chỉ qua 900 năm đã đánh thức ngài. Bạn hơi ngạc nhiên, chẳng lẽ xảy ra chuyện gì rồi sao? Chúng tôi tìm thấy một tập hợp robot tự động, có vẻ như là do con người để lại khi họ dừng lại ở Project Summer trên Toji. Sau đó, với sự ra đi của con người, rất bắt kỷ luật này vẫn luôn ở trạng thái chờ. Bây giờ hẳn là đã chờ hàng ngàn năm rồi. Nếu ngài có thể khởi động lại con robot này, cơ sở dữ liệu nội bộ của nó sẽ giúp chúng ta hiểu được những gì mà con người đã làm trong thiên hà hàng ngàn năm trước. Chỉ là điều này cần sự cho phép của ngài. Thì ra là vậy, thảo nào nó đánh thức tôi dậy. Bạn vội vàng, sau khi ủy quyền thì ngồi bên biển xem livestream. Một máy chiếu rõ ràng xuất hiện trước mặt bạn. Mặt trời cũng làm giảm độ sáng cho bạn. Chỉ thấy trái đất đối diện với Palam robot tự điều chỉnh, phát ra một cột ánh sáng. Quả cầu màu xám ban đầu được đánh thức ngay lập tức. Phía sau phun ra lửa hướng về phía trái đất. Trái đất lúc này đã tăng tốc sau 150 năm và 700 năm sau đó, bước vào giai đoạn giảm tốc 150 năm tương tự. Nhưng tốc độ vẫn rất nhanh. Vốn dĩ không thể nói dừng là dừng, đương nhiên cũng không thể chờ nó dừng, chỉ có thể để nó tự đuổi theo mà thôi. Sau khi xem livestream, mặt trời mới sáng trở lại. Nếu đã tỉnh rồi thì vài ngày nữa mới ngủ lại vậy. Thời gian này, cô Khư cũng sắp xếp thông tin về Project Summer trên Toji. Bạn nhìn vào một trong những tin nhắn, sắc mặt có chút kỳ lạ. Khi con người rời đi vào 10.000 năm trước, nhà máy động cơ khu vực từng ở Project Summer trên Toji để lại một số người sinh học chăm sóc nhà máy. Bạn có chút nghi ngờ, nếu là người sinh học, vậy hẳn là có khả năng sinh sản rồi nhỉ? 10.000 năm đã trôi qua, bây giờ nền văn minh trên sẽ phát triển thành dáng vẻ gì rồi? Nghĩ đến đây, bạn lại vào khoang ngủ đông. Bạn đã bắt đầu mong chờ Project Summer trên Toji rồi. Mở mắt lần nữa, cô Khư đang đứng trước mặt bạn. Chủ nhân, ngài tỉnh rồi. Chúng ta đã đến Project Summer trên Toji thông qua robot tự điều chỉnh trước đó và thông điệp từ Palamer, nhà máy của loài người, được xây dựng trên hành tinh thứ 5 của Project Summer trên Toji. Nghe vậy, bạn lập tức ra lệnh giữ trái đất ở khoảng cách với hành tinh thứ 5, vị trí xa hơn, tránh thu hút lẫn nhau. Thời gian này vẫn là nên đợi ở hành tinh thứ 6 của Project Summer trên Toji thì hơn. Hành tinh thứ 5 này vì cách xa Project Summer trên Toji, nó bị đóng băng quanh năm, cho nên con người đặt tên cho nó là Bạch Tinh. Con người đã xây dựng các khu vực trên hành tinh này, nhà máy động cơ và chống trọng lực. Sau khi nhà máy sửa đổi tàu vũ trụ lại bắt đầu cho chuyến đi xa, con người vẫn có tình cảm với hành tinh này. Vì vậy, con người đã để lại một mái vòm sinh thái ở đây và 300 người sinh học sống trong đó. Nhiệm vụ của những người sinh học này là mở nhà máy do con người để lại. Mặc dù họ không có quyền vào nhà máy, nhưng lính canh có thể làm được. Cô Khư xuất hiện sau lưng bạn và nói, chủ nhân, tàu con thoi đã đến rồi, ngài có chắc là muốn đi không? Bạn gật đầu nói, nếu đã biết nhà máy ở đâu rồi, nhưng để tiếp quản nhà máy suôn sẻ thì chỉ có thể đích thân tôi ra mặt. Cô Khư im lặng, bởi vì đó là sự thật. Cho dù đó là cô Khư hay Thái Âm, chúng luôn chỉ là trí tuệ nhân tạo cao cấp. Định đoạt tài sản của con người, chỉ có con người mới có thể đưa ra quyết định. Nửa năm trước, một nhà máy lớn mà con người đã dùng hết sức lực để xây dựng. Bên trong có thể có vài tổ chức trí tuệ nhân tạo cao cấp như Thái Âm. Chỉ có bạn đích thân xuất hiện để trí tuệ nhân tạo cao cấp đối diện xác nhận danh tính mới hợp tác với bạn. Đi tàu con thoi đến Bạch Tinh. Nhìn thấy mái vòm sinh thái từ xa, từ bên ngoài có thể nhìn thấy mái vòm sinh thái này đã bị phá hủy. Mặt trời nhân tạo đã mờ đi. Mái vòm sinh thái cũng là sửa chữa. Bây giờ chúng có bao nhiêu người? Tạm thời không có dữ liệu chính xác, nhưng chắc chắn đã vượt xa khả năng chịu lực của mái vòm sinh thái.
Cực hạn họ dường như trên mây vòm sinh thái, mọi thứ bên ngoài đều không hứng thú, ngay cả trên bầu trời bên ngoài. Thêm một trái đất lớn như vậy, không có khoảng trống, một mái vòm sinh thái kín bảo vệ chúng, nhưng cũng là giới hạn chúng. Chôn dưới mái vòm giả. Đã quen thế giới bên ngoài rồi, nhưng bạn vẫn luôn không biết, lúc này bên trong mái vòm đang rất nóng. Bởi vì dân số quá đông, người sinh học bên trong được tạo ra, những người cao cấp đứng đầu giai cấp luôn gọi con người là thần đã tạo ra chúng, cung cấp cho họ một nơi trú ẩn an toàn. Vì vậy, họ phải thờ phụng thần. Mái vòm sinh học không thể chứa nhiều người như vậy nữa. Không tôn thờ thần thì chỉ có thể bị ném ra khỏi nơi trú ẩn. Những người ở phía dưới luôn nghĩ thần chỉ là lời dối trá của người thượng lưu. Họ muốn lật đổ những người cao cấp. Bây giờ đã là giai đoạn đầu của bè phái rồi. Mang theo vô số súng đạn bắt đầu lật đổ thần. Nhưng chỉ những người thực sự thoát khỏi đáy mới biết thần không phải là dối trá. Chỉ dựa vào những người thấp kém này mang theo một chút súng đạn thắt lưng giống như nổi loạn. Thật là mơ tưởng. Cũng chính lúc này, khu vực phía trên, một cỗ máy rơi xuống khu vực phía dưới. Chỉ những người thoát khỏi đáy mới biết. Đây là vũ khí của thần, tên là Đại Thần Binh. Cao tầng quý tộc chính là dựa vào Đại Thần Binh để duy trì sự thống trị từ thế hệ này sang thế hệ khác. Trong 10.000 năm này, những người ở phía dưới từng đợt một muốn nổi loạn, lại bị Đại Thần Binh một chân toàn bộ dẫm thành thịt bùn. Thậm chí còn phái một nhóm thần binh khổng lồ ra đường diệt trừ, chỉ cần bất cứ ai có chút nghi ngờ đều bị giết hết. Theo quan điểm của giới quý tộc, dù sao dân số cũng đã quá đông rồi, giết một đám cũng là giúp cho vòng sinh thái tốt lên. Bên ngoài, bạn không biết chuyện gì xảy ra bên trong. Thái Âm dùng máy bay không người lái hay gì đó, biết tình hình bên trong, chỉ là những ưu tiên đó quá thấp. Cô ấy sẽ không chủ động báo cáo lại, chỉ có liên quan đến an nguy của bạn hoặc thành lập nhà máy sản xuất động cơ mới chủ động báo cáo. Bạn đi theo bản đồ về phía nhà máy. Rất nhanh đã đến nhà máy. Thời gian đã qua rất lâu rồi, nhà máy bị chôn vùi hoàn toàn dưới lòng đất. Bạn đã ra lệnh cho robot tự động đào xuống. Rất nhanh đã nhận được một yêu cầu liên lạc. Đây là trái đất, Ủy ban quản lý Bạch Tinh. Tôi là trí tuệ nhân tạo cao cấp. Số hiệu Bạch Tinh, nhà máy động cơ trong khu vực quản lý và nhà máy chống trọng lực. Vui lòng giải thích mục đích bạn đến. Vì để chăm sóc nhà máy mà con người đã để lại một trí tuệ nhân tạo tiên tiến và 300 người sinh học. 10.000 năm đã trôi qua rồi. Robot sinh sản đã phát triển nền văn minh của riêng họ. Hơn nữa trí tuệ nhân tạo cao cấp của Bạch Tinh luôn ngủ say, mãi cho đến khi bạn đến mới tỉnh lại. Sau khi xác nhận danh tính con người của bạn đã thành công tiếp quản máy chế tạo động cơ và nhà máy chống trọng lực. Thậm chí cả những trí tuệ nhân tạo tiên tiến của Bạch Tinh này cũng do bạn tiếp quản. Với sự hợp tác của chúng, bạn sẽ sớm làm rõ tình hình của toàn bộ nhà máy. Một nhà máy không hoạt động hàng chục ngàn năm. Rất nhiều thiết bị đã bị hư hỏng. Mặc dù có thể sửa chữa, nhưng công nghệ của những robot tự điều khiển này trên trái đất để sửa lại vẫn còn rất khó khăn. May mắn thay, trước khi con người đến Project Summer trên Toji, robot tự điều khiển, công nghệ của chúng đã được nâng cấp. Đồng thời dữ liệu được lưu trên Bạch Tinh này. Bạn ra lệnh một tiếng, tất cả các robot tự động đều di chuyển. Chúng đang sửa đổi lẫn nhau. Trong khi đó, ngành công nghiệp nhà máy trên trái đất đang hoạt động trở lại, sản xuất vật liệu hoàn toàn mới để thay thế cho robot tự điều khiển. Ngay lúc đó, Thái Âm cũng đang thu thập dữ liệu xây dựng nhà máy. Bởi vì một nhà máy chắc chắn không đủ để nâng cấp 100.000 động cơ hành tinh của trái đất. Vì vậy, bạn quyết định xây dựng rất nhiều trên trái đất. Nhà máy động cơ khu vực và nhà máy chống trọng lực, cài đặt động cơ khu vực cho tất cả các động cơ hành tinh. Sau đó lắp đặt thiết bị chống trọng lực cho toàn bộ trái đất. Bằng cách này, tốc độ của trái đất sẽ đạt tốc độ ánh sáng. Đồng thời cũng không cần lo lắng khi đến gần một hành tinh khác, nó sẽ bị hấp dẫn và va chạm. Lúc này, những lợi ích của cả trái đất được thể hiện rõ hơn. Trước đây, tàu vũ trụ của con người chỉ có thể dừng lại trên hành tinh, xây dựng nhà máy, nâng cấp tàu trước khi rời đi. Nhưng với trái đất, chúng ta có thể xây dựng nhà máy, nâng cấp động cơ, đồng thời còn có thể tiếp tục đi đường. Chào loài người, nhà máy có thể bắt đầu sửa chữa. Vậy thì bắt đầu đi. Bạch Tinh và Thái Âm gọi bạn là con người, không phải như cô Khưu gọi bạn là chủ nhân. Nhận được câu trả lời của bạn, Bạch Tinh bắt đầu đưa ra một loạt mệnh lệnh. Dọn đường bắt đầu, làm sạch đường ống bắt đầu, trung tâm kiểm soát năng lượng, robot hư hỏng ống chức năng có thể được đưa vào sử dụng. Bắt đầu thu hồi robot bị hư hỏng ống trong kho. Với một mệnh lệnh được đưa ra, toàn bộ nhà máy chuyển động. Đồng thời, ở khu dân cư robot cách đó vài trăm km cũng có bạo động. Trong mái vòm sinh thái này do con người để lại, có vô số hậu duệ của các nhà thơ. Họ đã phát triển một nền văn minh. Lúc này, những người máy khổng lồ do các quý tộc thượng lưu đều bắt đầu di chuyển. Nó di chuyển mà không nhân được bất kỳ mệnh lệnh nào từ các quý tộc nhân danh. Thần, trong nháy mắt, tất cả đều lao ra khỏi mái vòm sinh thái. Ngay lập tức cả tầng lớp quý tộc đều hoảng loạn. Sở dĩ chúng có thể làm điều ác trong 10.000 năm qua đều là dựa vào thần binh khổng lồ. Nếu không có thần binh, vậy những quý tộc này sao có thể chống lại cuộc nổi dậy của người dân ở phía dưới? Lúc này, những người lính khổng lồ bay ra khỏi mái vòm sinh thái, đoàn tụ thành công với đội quân. Không đúng, nên nói là làm hỏng robot mới đúng. Tất cả đều được lưu trữ trên toàn hành tinh. Robot bị thiệt hại ở khắp mọi lúc này nơi. Sau khi nhận được lệnh của Bạch Tinh, tất cả đều trở về nhà máy, bắt đầu làm nhiệm vụ của mình. Còn trong mái vòm sinh thái, hàng chục robot bị giới quý tộc đánh mất. Đây chỉ là một số trong số lượng bị phá hủy bởi robot.
thiếu đi mất một phần, ít đến mức Bạch Tinh thậm chí không nhận ra. Trong số hàng trăm nghìn robot bị hỏng, vậy mà lại có hàng chục con trong số hàng chục nghìn con trước đó được sử dụng làm vũ khí chiến tranh bởi một số người tham vọng. Mặc dù không biết họ đã dùng phương pháp gì giành được quyền chỉ huy tạm thời của các con robot bị hư hỏng, nhưng trước đây quyền chỉ huy này là ưu tiên hàng đầu. Trong các mệnh lệnh ưu tiên của Bạch Tinh cái gì cũng không bằng thứ đó. Một hành động vô tình của nền văn minh cao hơn, nó đã mang lại những thay đổi to lớn cho các nền văn minh thấp hơn. Thay đổi này là tốt hay xấu? Không ai biết. Bạn tiếp tục ngồi bên bờ biển và bắt đầu suy nghĩ, có rất nhiều việc phải làm. Chỉ riêng 4 trí tuệ nhân tạo tiên tiến hiện nay đã hoàn toàn choáng ngợp rồi. Bạn chỉ đang nghĩ trong đầu. Cô Khư ở bên cạnh lại nói, chủ nhân là muốn xây dựng thêm trí tuệ nhân tạo tiên tiến hơn sao? Bạn có chút cảm khái, còn nhớ khi cô Khư vừa được sản xuất ra, ngay cả những gì bạn nói cũng không hiểu, bây giờ đã có thể đoán được bạn đang nghĩ gì. Đúng là càng ngày càng giống con người rồi. Vì vậy, trí tuệ nhân tạo và con người có thực sự khác nhau không? 300 con người sinh học trên Bạch Tinh, sau hàng vạn năm, đã phát triển nền văn minh của riêng mình. Vì vậy, trí tuệ nhân tạo tiên tiến đã trở thành cuộc sống thực sự của chính nó. Vậy thì, liệu họ có thể vượt qua quy luật thấp nhất của chính mình? Hoặc nói là họ có những suy nghĩ nhỏ của riêng mình không? Để phòng ngừa những vấn đề trước khi chúng xảy ra, bạn tiếp tục nghĩ rằng có quá nhiều thứ trí tuệ nhân tạo tiên tiến là chưa đủ. Đã yêu cầu Thái Âm xây dựng 3 trí tuệ nhân tạo tiên tiến hoàn toàn mới, cũng được đặt theo tên cổ của hành tinh, phân biệt là Thần tinh sao thủy, Trấn tinh sao thổ, Tuế tinh sao mộc. Thêm 3 cái này, bạn có 7 trí tuệ nhân tạo tiên tiến. Như vậy bạn cũng yên tâm rất nhiều. Kiểu trí tuệ tự có sinh mệnh và nhận thức này, tất cả đều có một lỗi chung, đó là dân số càng nhiều, càng khó đoàn kết. 7 trí tuệ nhân tạo tiên tiến này của bạn không có tâm tư khác là được rồi. Nếu có một cá nhân nào đó có ý thức này, vậy thì còn có những trí tuệ nhân tạo khác đứng về phía con người sẽ ra tay. Với sự bổ sung của 3 trí tuệ nhân tạo này, bạn thực hiện phân biệt nhiệm vụ chi tiết hơn. Họ thực hiện nhiệm vụ của mình và bắt đầu thay đổi trái đất. Sau khi sắp xếp công việc, bạn quyết định tiếp tục ngủ đông sau một thời gian. Người dân lúc này, bên trong mái vòm sinh thái, giới quý tộc cao cấp đã loạn sang một bên. Bởi vì cùng với sự ra đi của thần binh, họ là những quý tộc ham mê hưởng lạc, cuối cùng cũng muốn nhìn thoáng qua tình hình bên ngoài mái vòm. Lúc này họ mới phát hiện ra sự thay đổi bên ngoài mái vòm. Đầu tiên là những ngôi sao khổng lồ treo trên bầu trời. Tiếp theo là trên bầu trời thỉnh thoảng bay qua vật thể bay nhân tạo. Tất cả điều này cho thấy một sử thi. Trong truyền thuyết, vị thần cũ đã rời bỏ Bạch Tinh vạn năm trước đã trở về, nhưng quý tộc này có chút bối rối. Bây giờ vị thần mới đã thay thế vị thần cũ. Chẳng lẽ vị thần lần này trở về là để trả thù vị thần mới hay sao? Đây đã không còn là những thứ họ có thể tham gia nữa. Tất cả những gì có thể làm bây giờ là đánh thức vị thần mới đang ngủ. Thế là vị thần mới đang ngủ say được đánh thức. Vị thần mới rất nghi ngờ, chính mình đã ra hạ lệnh đừng đánh thức ông ta cho đến lúc sinh tử tồn vong, bởi vì ông ấy đã quá già. Khi bạn quá già có lẽ sẽ không có cơ hội ngủ tiếp nữa. Ông ấy chỉ muốn duy trì cuộc sống của mình càng nhiều càng tốt, cho đến khi nhiệm vụ hoàn thành. Vốn nghĩ rằng có thể không bao giờ hoàn thành nhiệm vụ, cho đến khi quý tộc trước mắt nói, vị thần vĩ đại ơi, các vị thần cũ đã trở lại, hy vọng tân thần ra tay diệt trừ thần cũ. Thần mới vừa nghe lập tức mở to hai mắt. Nhiều năm như vậy rồi, con người trái đất cuối cùng đã trở lại. Vị thần dựa vào khoang ngủ đông để duy trì bị đánh thức sớm, nhưng hắn lại vô cùng hưng phấn, bởi vì hắn biết là người trái đất đến. Hắn mặc áo giáp động lực của mình, ra khỏi mái vòm sinh thái, nhìn trái đất trên bầu trời. Ông ấy rất phấn khích, 10.000 năm cuối cùng cũng có thể hoàn thành nhiệm vụ của mình. Trong tuyết rơi dày, ông đi từng bước đi về phía trái đất. Nhưng ông ấy quá già, áo giáp động lực trên người cũng đã quá cũ rồi. Chắc là không đến được trái đất rồi. Lúc này bạn đang ăn lẩu trên trái đất. Chuẩn bị ăn xong bữa cơm này thì đi ngủ 10 năm. 10 năm sau, tất cả các loại nhà máy trên trái đất hẳn là đã được nâng cấp xong rồi. Trái đất cũng nên thay đổi bằng động cơ cong rồi. Sau đó sẽ tiếp tục theo dấu chân của con người đến hành tinh tiếp theo giống trái đất. Chào loài người, tàu vũ trụ của chúng ta tìm thấy một xác người sinh học. Thông qua hồ sơ ổ cứng của ông ta cho thấy, ông ta là một trong 300 người sinh học còn sót lại từ 10.000 năm trước. Bạn hơi ngạc nhiên, tuổi thọ của con người chỉ có 500 năm. Làm thế nào mà ông ấy kiên trì đến tận bây giờ? Bạn ngay lập tức bắt đầu kiểm tra hồ sơ trong ổ cứng. Hóa ra 10.000 năm trước khi họ đi tuần tra, tìm thấy một số khoang ngủ đông. Để phục mệnh nhân loại, họ chọn một vài người để vào khoang ngủ đông. Những người còn lại ở lại để sinh sản. Để duy trì mái vòm sinh thái tốt hơn, họ biến kiến thức của mình thành sách và truyền lại. Đến mức, người bên trong quần thể sinh vật luôn so sánh họ với các vị thần mới. Theo thời gian, khoang ngủ đông thiếu bảo trì cũng bắt đầu bị hư hỏng. Họ chỉ có thể tháo vỏ ngủ đông ra và vá chúng vào nhau. Cứ sửa chữa như vậy đến khi chỉ còn một khoang ngủ đông, chỉ còn có thể lưu lại được một người cuối cùng. Là cái xác vừa rồi. Mã số 9527. Ông ấy ghi lại dữ liệu vạn năm này. Giao vào tay tôi. Xem như là hoàn thành nhiệm vụ. Hãy chôn ông ấy ở dưới chân Epsilon đi. Bạn nói xong rồi nằm vào khoang ngủ đông. Chỉ thị được đưa ra vào giây phút cuối cùng của giấc ngủ đông. Vòm sinh thái của họ chắc là không thể kiên trì được bao nhiêu năm nữa. Xây dựng lại cho họ một cái đi. Nói xong liền rơi vào trạng thái ngủ đông. Lần nữa mở mắt đã là 10 năm sau. Nhà máy động cơ khu vực trên trái đất và nhà máy chống trọng lực đã được xây dựng.
đồng thời đã thay thế 1/10 động cơ hành tinh bằng động cơ cong, robot tự động và hầu hết tàu vũ trụ được trang bị thiết bị chống trọng lực. Thiết bị chống trọng lực của trái đất cũng hoàn thành 1/10. Bây giờ đã có thể tiếp tục cuộc hành trình vào không gian sâu thẳm. Bạn nhìn vào Bạch Tinh lần cuối. Mái vòm sinh thái mới cũng đã hoàn thành. Chỉ là nó không được xây dựng trên mái vòm sinh thái ban đầu. Nó được xây dựng ở một vị trí xa hơn. Nếu những người bên trong dám bước ra khỏi mái vòm sinh thái, trên cái lồng này, tự nhiên sẽ tìm thấy mái vòm mới. Nếu vẫn còn bám vào cái lồng giả, vậy hiển nhiên chờ đợi họ là sự diệt vong. Bạn đã ra lệnh đánh lửa. Động cơ độ cong của trái đất đều khởi động. Không gian xung quanh bị biến dạng. Trái đất cứ thế bay đi, không còn phun ra ngọn lửa xanh như trước nữa. Nó đi kèm với động cơ cong, biến động không gian hình thành, di chuyển nhanh trong không gian. Trong nháy mắt, nó đạt 1% tốc độ ánh sáng khi trái đất rời khỏi hệ mặt trời. 100.000 động cơ hành tinh trong 150 năm, chỉ bằng 1/1000 tốc độ ánh sáng. Chuyện này cũng đơn giản như xe ngựa đổi thành đường sắt cao tốc. Nó vẫn chỉ có 10.000 động cơ cong. Nếu 100.000 động cơ hành tinh được thay thế bằng động cơ cong, sẽ đạt gấp đôi tốc độ ánh sáng. Lúc đó sẽ là cảnh như thế nào chứ? Cứ như vậy, trái đất rời khỏi hệ thiên hà Bergsamer với tốc độ điểm đến lần này. Một hành tinh khác giống trái đất cách chúng ta 180 năm ánh sáng. Bạn ngước nhìn lên bầu trời. Bởi vì không có khoang khí quyển, chỉ có thể nhìn thấy một mảnh vũ trụ tối đen. Vẫn là bầu trời xanh mây trắng ngày xưa đẹp đẽ. Cô Khư bên cạnh nhắc nhở, chủ nhân, đến giờ đi ngủ rồi. Nếu ngài thích ngắm bầu trời xanh, tôi có thể đưa ngài đến Ecodome để ngắm nhìn. Trong nháy mắt, bạn đã sửng sốt. Đúng rồi, nếu như trái đất đã không còn cần động cơ hành tinh để thực hiện full plasma, vậy tại sao không xây dựng một mái vòm sinh thái khổng lồ bao bọc lấy trái đất? Chẳng phải điều này có thể khôi phục toàn bộ hệ sinh thái trái đất về trạng thái ban đầu sao? Đây là một công trình khổng lồ, ước tính sẽ tốn kém, phải mất 1000 năm mới có thể xây xong. Sau khi xác nhận tính khả thi của kế hoạch, bạn đã ra lệnh ngoại trừ trái đất. Bạn cũng đã công bố kế hoạch xây dựng mặt trời và mặt trăng nhân tạo. Nếu như vậy, trái đất có thể trở lại hình dáng trước đây dưới sự điều chỉnh nhân tạo này. Vì vậy, bạn nằm trong khoang ngủ với một giấc mơ đẹp. Lần ngủ đông này kéo dài 100 năm. Mặc dù mái vòm trái đất chỉ có thể hoàn thành một phần nhỏ, nhưng bạn vẫn không khỏi chờ đợi, muốn xem cảnh tượng 100 năm sau. 100 năm sau bạn bị cô Khư đánh thức. Rất xin lỗi chủ nhân, lần này đánh thức ngài sớm 3 tháng. Chúng tôi gặp phải một số sự cố bất ngờ, cần ngài đưa ra quyết định. Cách trái đất 9 tỷ km. Chúng tôi đã tìm thấy một chiến trường giữa các vì sao. Sau khi điều tra sơ bộ, đây là tàn tích sau chiến tranh. Thời điểm xảy ra chiến tranh đến nay đã mấy ngàn năm rồi, không có dấu vết tham gia của con người. Cho nên muốn hỏi ngài có muốn trước khi rời đi tìm hiểu về nền văn minh ngoài hành tinh không? Nó rất hữu ích cho chúng ta. Khoảng cách này so với tốc độ hiện tại của trái đất chỉ là rẽ một góc là đến rồi. Vì vậy, bạn đã không ngần ngại đưa ra mệnh lệnh hiểu nền văn minh vũ trụ. Nó thực sự giúp ích rất nhiều cho cuộc thám hiểm giữa các vì sao. Sau khi đưa ra mệnh lệnh, bạn mặc áo giáp điện vào, bay về phía mái vòm sinh thái. Trái đất còn 4 đến 5 tiếng nữa mới đến chiến trường của các ngôi sao. Vậy thì trước đó, hãy đi kiểm tra tiến độ công trình của mái vòm trái đất. Bộ giáp năng lượng của bạn đã được sửa đổi chống trọng lực. Bây giờ, chỉ cần bạn ở trên các vị sao thì bạn có thể bay mà không cần cánh quạt, chỉ cần điều khiển độ lệch của lực đẩy, liền có thể bay tự do. Kế hoạch ban đầu là xây dựng hàng triệu cột trời trên trái đất. Thông qua hàng triệu cột trời kết nối, xây dựng một mái vòm trái đất. Mặc dù bây giờ mới 100 năm trôi qua, nhưng đã có rất nhiều cột trời cao hơn 100 km đã hoàn thành. Những cái khác đều đã đặt nền móng xong rồi. Bởi vì thiên trụ cực kỳ lớn, vì vậy bạn đã ra lệnh cho họ lưu giữ tốt vị trí của động cơ cong trong quá trình xây dựng, để tiện cho sau này lắp thêm hàng triệu động cơ khu vực trên thiên trụ. Khi đó tốc độ của trái đất sẽ cực kỳ kinh khủng. Khi việc kiểm tra hoàn tất, trái đất cũng đã đến chiến trường của các vì sao. Bạn lên tàu vũ trụ và rời trái đất để đến chiến trường. Mặc dù bạn rất tò mò về chiến trường, tuy nhiên nó đã bị một số trí tuệ nhân tạo bỏ lại trên tàu vũ trụ. Loại dự án nguy hiểm như này, họ sẽ không để bạn gặp rủi ro. Với sự phát hiện sâu rộng của robot tự điều khiển, trí tuệ nhân tạo đã phân tích được một số nội dung. Đây là chiến trường còn sót lại của hai trạm chiến đấu giữa các nền văn minh gần nhau. Đồng thời trình độ văn minh không cao, bởi vì khắp nơi trên chiến trường đều là xác tàu chiến. Chỉ có nền văn minh cấp thấp mới dùng tàu chiến như công cụ chiến tranh. Trái đất 10.000 năm trước đã sử dụng robot tự điều khiển, nhưng robot tự có thể kết hợp theo ý muốn và cực kỳ hung hãn, mới là cỗ máy chiến tranh thực sự. Báo cáo chủ nhân, chúng tôi đã phát hiện một khoang ngủ ở độ sâu nhất. Bên trong còn có hơi thở của sinh mệnh. Đồng thời khi trích xuất gen của anh ta, phát hiện đây là sinh vật nhân tạo do con người để lại. Con người để lại chữ ký số hiệu trong gen của họ. Xin hỏi ngài có muốn đánh thức cô ta không? Đây không phải là yêu tinh trong truyền thuyết sao? Vốn tưởng rằng chuyện này không khoa học, nhưng lại có thể được tìm thấy thông qua xét nghiệm DNA. Đây là sinh vật nhân tạo do con người tạo ra từ 10.000 năm trước. Nó không chỉ có vẻ ngoài cực kỳ đẹp, mà còn có tuổi thọ rất dài. Nếu không nhầm, đây là quy trình thí nghiệm sinh học của con người 10.000 năm trước. Đồng thời nó đến từ thiên hà mục tiêu của bạn. Nếu bạn có dữ liệu nghiên cứu của con người, vậy thì tuổi thọ của bạn sẽ được cải thiện rất nhiều. Bạn quyết định đánh thức nó, nhưng khi thức dậy lại có những phát hiện mới.
Thứ cô ấy mặc trên người không phải là quần áo, mà là áo giáp nano cực kỳ tiên tiến. Nó có vẻ ngoài rất đẹp, và bề mặt có từ trường chống trọng lực. Sức phòng thủ cũng rất đáng kinh ngạc, thậm chí có thể biến thành vũ khí, chẳng hạn như cây cung yêu thích, thu thập không khí xung quanh thông qua robot nano, tự động nén thành mũi tên khí, bắn ra mũi tên trong không khí, thậm chí có chức năng theo dõi. Đồng thời những robot nano này cũng có thể được tích hợp vào cơ thể, tham gia vào các hoạt động của cơ thể, có thể giúp chủ nhân chữa khỏi mọi bệnh tật và chấn thương. Đây đơn giản là sự kết hợp hoàn hảo giữa công nghệ nano với công nghệ sinh học. Vì vậy nói, sau khi con người rời khỏi Bạch Tinh, không chỉ có đột phá trong công nghệ sinh học, ngay cả công nghệ nano cũng có một bước tiến lớn. Xem ra, từ hàng ngàn năm trước, con người đã tạo ra một thế giới kỳ diệu. Đó có vẻ là một cách khoa học để giải thích về sự kỳ ảo đó. 3 ngày sau, vị tinh linh đến từ thế giới pháp thuật này cuối cùng cũng tỉnh lại. Chỉ là thời gian ngủ đông quá lâu, khiến cô ấy bị mất trí nhớ ngắn hạn. Bạn chuẩn bị nói chuyện với cô ấy. Đã lâu rồi anh không nói chuyện với ai, suốt cả ngày cũng chỉ giao tiếp với những trí tuệ nhân tạo tiên tiến trên trái đất này, làm cho bạn cảm thấy hơi nhàm chán. Vốn tưởng rằng những trí tuệ nhân tạo này sẽ ngăn chặn một chút. Dù sao thì bộ giáp nano của yêu tinh tiên tiến hơn gấp nhiều lần so với công nghệ trái đất hiện nay. Lỡ như nó làm tổn thương bạn thì sao? Thái Âm giải thích, thông qua nghiên cứu về DNA và nanobat của cô ấy, tất cả họ đều có một lớp thỏa thuận cơ bản. Đó là không thể phát động tấn công đối với nhân loại trái đất. Cho nên ngài cứ yên tâm giao tiếp với cô ấy. Đồng thời cô ấy cũng nói tiếng Trung, chỉ là giọng hơi lạ thôi, giống như phương ngữ ở một số nơi. Lúc này tinh linh đang ngồi trên giường ngẩn người. Cô ấy không biết tại sao mình lại ở đây, không biết mình là ai, chỉ biết mình là một tinh linh, sống trong rừng tinh linh. Nhưng chính xác thì rừng tinh linh này ở đâu, cô ấy lại không nhớ ra. Lúc này cửa mở ra, bạn bước vào phòng. Yêu tinh chỉ cảm thấy rất thân thiện khi lần đầu tiên nhìn thấy bạn. Loại thân thiện này dường như đã được khắc sâu vào trong gen. Điều này khiến cô ấy vô thức tràn đầy thiện cảm với bạn. Anh chính là chủ nhân ở đây sao? Cảm ơn anh rất nhiều vì sự giúp đỡ của anh. Mặc dù tôi đã mất trí nhớ, nhưng tôi nhớ tôi đến từ rừng tinh linh. Bây giờ tôi phải quay về rồi. Cô đã mất ký ức rồi, cô định quay lại thế nào? Tôi có thể làm lính đánh thuê hoặc mạo hiểm kiếm chút tiền, sau đó thuê xe ngựa trở về, hoặc là đi thẳng về cũng được. Khả năng sinh tồn ngoài trời của tôi cũng rất mạnh. Nếu vậy thì có thể cô không về được rồi. Đi với tôi sẽ đưa cô đi xem cô đang ở đâu. Cứ như vậy, cô gái tinh linh đã theo bạn vào thang máy. Nhìn xung quanh đều là tường thành đúc bằng kim loại. Tinh linh trong lòng cảm khái người này thật là có tiền anh. Ngay cả là người lùn giỏi luyện kim loại. Em là cũng không có cách nào dùng nhiều kim loại như vậy để xây tường thành đâu. Sau khi xuống đất, tinh linh cuối cùng cũng hiểu. Đây hoàn toàn không phải là Thánh Ma Đại Lục mà cô ấy sống. Bạn nhận thấy sự lo lắng của tinh linh, liền an ủi, yên tâm đi, tôi biết cô đến từ Thánh Ma Đại Lục. Đó cũng chính là điểm đến chuyến đi này của tôi. 3 tháng nữa là có thể đến đó rồi. Vậy có thể hỏi mục đích của anh tới Thánh Ma Đại Lục là gì không? Yên tâm đi, tôi chỉ đi ngang qua thôi, lấy lại một số thứ thuộc về tôi. Trong thời gian này cô cứ yên tâm sống ở đây đi. Cứ như vậy, tinh linh đã trở lại căn phòng nhỏ của mình. Bạn sợ cô ấy thấy chán, cho cô ấy một cái máy tính bảng. Trên đó có một số trò chơi mini phiêu lưu yêu tinh được cài đặt. Muốn thử xem có thể thông qua nó đánh thức ký ức của cô ấy hay không? Nhưng tinh linh lại càng chơi càng giỏi, hoàn toàn không có vẻ như đánh thức ký ức cô ấy được. 3 tháng nữa là tới đích đến Thiên Hà. Bạn cũng định sẽ không ngủ nữa, dùng thời gian 3 tháng chơi đủ loại trò chơi. Chẳng bao lâu sau trái đất đã đến Thiên Hà mục tiêu, cũng phát hiện một tập hợp robot tự động do con người để lại từ hàng ngàn năm trước. Sau khi nhận được sự cho phép của bạn, bắt đầu thu hồi robot tự điều khiển. Thông qua cơ sở dữ liệu của chúng đã tìm thấy tư liệu của Thánh Ma Đại Lục, đồng thời cũng biết được một số phòng thí nghiệm mà con người để lại ở đó. Chỉ là không để lại vị trí cụ thể thôi. Bạn ngồi trên trái đất đến bầu trời Thánh Ma Đại Lục. Lúc này trong thành trì phồn hoa nhất Thánh Ma Đại Lục, nhân tộc, cải nhân tộc, tộc người lùn, thú nhân tộc, tinh linh tộc có thể thấy ở khắp mọi nơi. Một thành phố đầy sức sống, nhưng lại rơi vào một loại yên tĩnh kỳ lạ. Là vì cái đĩa khổng lồ xuất hiện trên bầu trời. Các cấp cao nhất của các chủng tộc đang tổ chức các cuộc họp khẩn cấp. Những thường dân kia chỉ là xem náo nhiệt, mà những chủng tộc cấp cao này toàn bộ đều đứng ngồi không yên, bởi vì họ đã đi đến một kết luận, đó là đấng tạo hóa đã quay trở lại. Bạn ngồi trên phi thuyền, lặng lẽ đáp xuống đất liền của Thánh Ma Đại Lục. Đi cùng là cô Khưu và tinh linh người đã thành một sách. Sau khi chơi game được 3 tháng, mục đích chuyến thăm của bạn là để đi du lịch. Dù sao công viên giải trí này cũng lớn như vậy, không đến chơi thì cũng đáng tiếc quá. Thuận tiện đi tìm phòng thí nghiệm đã để lại cho robot tự kỷ luật để hòa nhập tốt hơn. Trong tay bạn còn có một cây gậy ma thuật. Tất nhiên, đây chỉ là một máy phát điện chống trọng lực dạng cầm tay, có thể điều khiển bạn bay tự do trên hành tinh. Đi bộ trên đường phố, bạn thấy nhiều thú nhân và tinh linh hơn. Tinh linh vẫn là đẹp hơn, nhưng những tên thú nhân này thì không được đáng yêu như vậy. Điều này khiến bạn có chút tiếc nuối. Bạn biết, thành phố chính có một khu vực cấm phép thuật, mọi người đến đây sẽ mất luật pháp. Bạn hỏi Thái Âm qua thiết bị liên lạc di động.
Nghiên cứu về lĩnh vực này thế nào? Nó có ảnh hưởng đến áo giáp nano của tôi không? Lĩnh vực cấm này thực ra là một thiết bị gây nhiều tín hiệu, có thể can thiệp vào nanobat, làm cho phép thuật mà họ nói là vô hiệu. Nhưng ngài yên tâm, những thứ này chỉ có quyền hạn cấp thấp đối với robot nano. Hoặc người dùng có quyền cấp thấp là quyền hạn cao nhất. Những gây nhiễu này không có hiệu quả với ngài. Hành tinh này dường như đầy ma thuật. Tất cả đều là sản phẩm công nghệ, giống như đèn đường bên đường. Tất cả chúng đều được làm từ tinh thể ma thuật. Quy ngơ ngơ này hấp thụ ánh sáng mặt trời vào ban ngày, giải phóng ánh sáng mặt trời vào ban đêm. Trông thì có vẻ như đầy ma thuật, nhưng Thái Âm lại nói một lời phá hết mọi suy nghĩ mơ hồ. Cái gọi là ma tinh thạch thực ra chỉ là một tập hợp nano. Nhưng thứ này được người dân địa phương sử dụng làm quy ngơ ngơ khai thác ra, nhưng họ không biết đây chỉ là robot nano vạn năm trước mà con người bắt đầu để lại. Thế giới đầy ma thuật này càng ngày càng thú vị. Đây là một hành tinh vạn năm được mà con người tạo ra hành tinh ma thuật. Mọi thứ ở đây dường như đầy ma thuật. Nhưng chỉ có bạn là người trái đất văn minh cao cấp mới biết tất cả chỉ là sản phẩm công nghệ do con người để lại. Ma thuật mà chúng hút vào trong cơ thể chỉ là robot nano do con người tạo ra, thực hiện tất cả các loại phép thuật bằng cách giải phóng nanobat. Đây đều là những công nghệ do con người để lại từ hàng vạn năm trước. Sau vạn năm không chỉ không có tiến bộ, ngược lại còn lệch hướng phát triển. Để tìm hiểu, bạn cũng đã đến một đấu trường dưới lòng đất, chuẩn bị tìm hiểu những người này sử dụng phép thuật như thế nào. Cuộc chiến trên sân khấu bắt đầu. Hai bên trong cuộc đọ sức hôm nay là kiếm quỷ vương với tỷ lệ thắng 100% và pháp sư bí ẩn lần đầu tiên tham gia cuộc thi. Trận đấu vừa bắt đầu, quỷ vương liền xông lên, thanh kiếm trong tay cũng bốc cháy. Cảnh này thực sự rất kỳ diệu, nhưng bạn đã thấy bản chất của tất cả những điều này. Khoảnh khắc quỷ kiếm vương xông lên, người máy nano xoay người đến chân anh ta, giúp anh ta tăng tốc và lao ra lên, còn thanh kiếm trong tay thì cháy thành màu đỏ thẫm. Đây cũng là sự thúc đẩy của các phân tử sắt thông qua nanobat. Chuyển động phân tử nhanh chóng, tạo ra hiệu ứng đốt cháy thông qua ma sát. Điều này biến thành danh tiếng của quỷ vương đỏ thẫm. Còn pháp sư bên cạnh là triệu hồi lá chắn ma thuật để phòng thủ. Bản chất của lá chắn ma thuật này thực ra là robot nano, tạo thiết bị chống trọng lực trên bề mặt, loại bỏ đòn tấn công thông qua lực cánh được tạo ra bởi phản trọng lực. Với thanh kiếm này của quỷ vương đang ở trên nền đất đỏ, lập tức bị đẩy bay ra ngoài. Khán giả bên ngoài đều sửng sốt. Một pháp sư có thể sử dụng lá chắn ma thuật, ít nhất cũng là pháp sư cao cấp. Người như vậy sao có thể chạy đến đấu trường ngầm? Giây tiếp theo, pháp sư lại vung gậy, một quả bóng điện bay ra ngoài. Đây là bóng điện. Nói thẳng ra, thực ra là robot nano có chức năng bắt các electron trong không khí để tạo thành một quỷ bóng điện và làm nổ tung nó. Quỷ kiếm vương bị đốt thành tro tàn. Trận đấu này với kết thúc thuộc về phần thắng của pháp sư ma thuật. Sau khi bạn xem ở đây một vài lần, tìm thấy một vấn đề. Tất cả các trò chơi này, robot nano trong cơ thể cũng chính là pháp thuật, tất cả đều không mạnh bằng cô nàng tinh linh bạn cứu được trên chiến trường giữa các vì sao. Có vẻ như cô nàng tinh linh này, địa vị trong tinh linh tộc hẳn là không thấp. Sau đó bạn lại tìm mấy người ở quán rượu để hỏi tin tức, cuối cùng đi đến một kết luận. Họ không giống như bạn là người trái đất, có quyền sử dụng robot nano cao nhất. Robot nano đều là chủ động hợp tác với bạn sử dụng, họ chỉ có quyền hạn truy cập thấp nhất vào các nanobat. Vì vậy, tất cả đều cần học cách làm chủ phép thuật. Đó là cách làm hài lòng robot nano để tạo ra phép thuật mạnh mẽ. Bước đầu tiên để những người này học phép thuật là vào học viện dự bị phép thuật, học cách nhận thức các ví dụ về phép thuật ở đó. Sau khi nhận thức thành công thì có thể vào học viện ma pháp. Về cái gọi là phép thuật nhận thức, chính là cầm một robot nano, đưa nó vào cơ thể thông qua thiền định, trở thành phép thuật cơ bản của riêng bạn để sử dụng tất cả các loại phép thuật. Có thể cảm nhận được ma thuật, thường là tâm không tạp niệm. Đồng thời những người có trí tuệ cao, những người này là phần quan trọng nhất của nền văn minh trên trái đất, chính là nhà khoa học. Còn đây là những lực lượng chính có thể thúc đẩy sự phát triển của khoa học và công nghệ. Nhưng tất cả đều đi học phép thuật. Nếu vậy thì có công nghệ tiên tiến mới là lạ đó. Vì vậy, hành tinh này trong hàng chục ngàn năm sau khi con người rời đi, công nghệ không có tiến bộ, thậm chí còn đi lệch hướng. Lúc này trong cung điện của nhà vua, một vị đại pháp sư nói với nhà vua, nếu thần không đoán nhầm thì đấng tạo hóa đã quay trở lại rồi. Mục đích họ trở về là gì? Chúng thần vẫn chưa biết. Bây giờ phải làm sao đây? Nhà vua khinh thường nói, cái gì đấng tạo hóa vớ vẩn chứ? Họ chỉ tiếp xúc với phép thuật trước chúng ta thôi. Bây giờ vương quốc của chúng ta đã đại diện cho sự phát triển tiên tiến của phép thuật. Chúng ta đã tạo ra vô số vũ khí chiến tranh từ ma tinh thăng. Ngay cả khi đấng tạo hóa thực sự trở lại thì sao chứ? Phép thuật là chân lý. Chân lý đã nằm trong tay chúng ta rồi, còn lo Nếu gì? Bạn nghe thấy điều đó, bạn sẽ cười thành tiếng. Vạn năm trôi qua, con người hiện nay đều đã trở thành sinh vật rất có chiều cao rồi, còn họ vẫn đứng yên. Còn tưởng mình là chân lý của thế giới nữa. Ngay khi bạn chuẩn bị rời khỏi thành phố này, thì lại có phát hiện mới. Một số pháp sư vĩ đại ở đây, trong cơ thể có một bộ giáp giống như cô gái tinh linh. Mặc dù không có mạnh như cô gái tinh linh, nhưng vẫn thu hút sự chú ý của bạn. Họ chỉ có quyền hạn cấp thấp. Làm thế nào để tạo ra bộ giáp phức tạp này? Sau khi hỏi thăm xung quanh, bạn biết được loại áo giáp này là vua của loài người, tặng cho một số đại ma pháp sư. Về phần những chiến giáp này từ đâu đến, bạn cũng có cho mình một số kết luận. Đó là vị vua này
Trong phòng thí nghiệm do con người để lại, tìm thấy một máy in 3D. Bạn quyết định lấy lại những gì con người để lại, tiến hành nghiên cứu. Vì vậy, bạn cứ như vậy vênh vào đi về phía cung điện hoàng gia. Nhà vua có mơ cũng không nghĩ ra có người có thể đi vào hoàng cung như vậy. Bởi vì logic cơ bản của robot nano sẽ không làm tổn thương loài người ở trái đất. Vì vậy, khi bạn đi qua phòng thủ nặng nề của cung điện, những cuộc tấn công đó sẽ chuyển hướng trước khi phóng ra, đập tan toàn bộ hệ thống phòng thủ. Bạn giống như đi dạo trên đường phố vậy, vào cung điện, mà lúc này trong cung điện lại hỗn loạn thành một đống. Hàng phòng thủ chưa từng bị phá vỡ trong hàng ngàn năm, bị phá hủy ngay lập tức. Chẳng lẽ là bị thú nhân tộc tấn công tiến vào rồi? Trong nháy mắt tin tức từ cung điện về kẻ xâm nhập đã được truyền đến toàn quốc. Sau khi tất cả đại pháp sư trong nước nhận được tin tức, lập tức đến cung điện hỗ trợ. Sau khi điều tra phát hiện chỉ có một người vào, trông không giống thú nhân tộc. Hơn nữa anh ấy cũng không tấn công các đại nhân vật trong cung điện. Nhà vua lập tức ra lệnh bao vây toàn bộ cung điện. Bất kể là ai, hôm nay đều phải bắt được bạn. Với một tiếng nổ vang lên, nhà vua khuôn mặt lập tức trắng bệch, bởi vì sự kỳ diệu của vụ nổ này chính là nơi cất giữ cổ máy ma thuật của sự sáng tạo. Mấy năm gần đây nhân tộc sở dĩ cường thịnh, tất cả đều dựa vào bộ giáp ma thuật do nhà máy sáng tạo tạo ra. Hóa ra mục tiêu của kẻ xâm nhập là nhà máy sản xuất ma thuật. Ban đầu dự định bao vây cung điện hoàng gia, các vị pháp sư lập tức không ngồi yên được nữa, đang đổ về phía nội điện hoàng cung. Lúc này, bạn đang đứng trên cái mà họ gọi là nhà máy sáng tạo. 3D. Trước máy in, thông qua phân tích kỹ thuật, bạn phát hiện trình độ của máy in này vượt xa trình độ của trái đất ở hiện tại. Dù sao thì nó cũng là sản phẩm của hàng trăm năm phát triển. Sau khi con người rời khỏi Bạch Tinh, cậu nghĩ đi nghĩ lại, quyết định mang nó đi bằng phép thuật. Bạn thuận tay điều khiển viên pha lê ma thuật bên cạnh đó là Palam của robot nano, đặt chúng trên máy in 3D. Cài đặt một thiết bị chống trọng lực cho máy in. Cứ như vậy, máy in 3D bay lên và theo bạn ra khỏi cung điện. Pháp sư đi tới nhìn thấy cảnh tượng này, lập tức phát động tấn công. Nhưng phép thuật trong tay luôn mất kiểm soát và tự nổ tung. Nhiều ma pháp sư đều bị pháp thuật của mình nổ chết. Vì vậy, bạn cứ như vậy mà bay ra khỏi hoàng cung, bay về phía con tàu vũ trụ ẩn giấu của loài người trên bầu trời. Sau khi tìm thấy phòng thí nghiệm còn sót lại của loài người, bạn không nhịn được chờ đợi mà đến đây để tiếp quản. Đây là phòng thí nghiệm Nanobot. Nó ghi lại cách nâng cấp robot nano. Sau khi nhận được những dữ liệu này, nâng cấp đầu tiên của bạn là trên chính. Bộ giáp nano trên người bạn có thiết bị có sẵn trong phòng thí nghiệm, hoàn thành nâng cấp trong 10 phút. Bên ngoài trông không có gì khác biệt, nhưng tay vừa chạm vào, áo giáp sẽ được tích hợp vào cơ thể bạn ngay lập tức. Nâng cấp lớn nhất của thế hệ Nanobot này có thể hòa nhập vào cơ thể người, trở thành một phần của cơ thể, có thể chủ động tham gia vào các hoạt động của cơ thể, giúp bạn điều trị bệnh tật và chấn thương, thậm chí có thể thông qua robot nano trong cơ thể kết nối với thế giới bên ngoài. Thêm vào đó, bạn là con người trên trái đất, có quyền sử dụng robot nano cao nhất. Chỉ cần là bạn muốn, toàn bộ phép thuật của hành tinh này sẽ nằm dưới sự kiểm soát của bạn. Nghĩ đến đây bạn lập tức thử một chút. Trong nháy mắt, cả hành tinh xuất hiện trong ý thức của bạn, cứ như mình là đấng sáng tạo vậy. Nắm giữ cả hành tinh, mọi hành động của mọi người không thể thoát khỏi ý thức của bạn. Thậm chí chỉ cần một ý nghĩ của bạn có thể kiểm soát những phép thuật này để làm bất cứ điều gì. Chỉ trong khoảnh khắc này, mọi người đều mất kiểm soát phép thuật. Cảm nhận sức sống mà phòng thí nghiệm Nanobot mang lại, bạn đã mong đợi một phòng thí nghiệm thứ hai. Đó là thí nghiệm sinh học do con người để lại. Người trên hành tinh này, tuổi thọ lý thuyết đạt 1000 năm. Những vật thí nghiệm này đều có thể có tuổi thọ này. Nếu bạn nhận được dữ liệu thử nghiệm và thực hiện thử nghiệm hoàn hảo, điều đó có nghĩa là ít nhất là 3000 năm. Theo thông tin cho thấy, vị trí của thí nghiệm sinh học này đó là nhà của cô gái tinh linh, rừng tinh linh. Lúc này tinh linh tộc đang lo lắng một chuyện. Đó là khi cây tinh linh cổ thụ của họ sắp khô héo. Cây tinh linh này là do người sáng tạo để lại. Mỗi tinh linh được sinh ra bởi cây tinh linh nhận được lời chúc phúc của cây tinh linh nhận được phước lành thành công mới làm chủ phép thuật một cách tự nhiên. Còn những tinh linh không nhận được lời chúc phúc sẽ giống như con người, tự mình chăm chỉ tu luyện. Vì vậy, chỉ cần cây tinh linh tồn tại, cho dù tinh linh tộc có sự sinh sản rất thấp thì cũng là chủng tộc mạnh nhất trên hành tinh này. Cây tinh linh hiện tại, tỷ lệ thành công của lời chúc phúc ngày càng thấp. Thế giới bên ngoài đang nói rằng cây tinh linh đang dần khô héo. Mà thử nghiệm của bạn ở đây đã tìm ra vị trí chính xác của tinh linh tộc. Bạn đã đưa cô gái tinh linh xuống tàu. Mặc dù cô ấy đã ngủ ở chiến trường của các vì sao 3000 năm, nhưng những tinh linh này lần đầu tiên nhìn thấy cô ấy đã nhận ra rồi. Thái nữ điện hạ vĩ đại, ngài đã thành công rồi. Ngài đã tìm được người sáng tạo, mặc dù họ chưa từng thấy Thái nữ điện hạ bao giờ. Trong lịch sử của tinh linh tộc luôn ghi lại một nữ hoàng như vậy. 3000 năm trước vì cây tinh linh bị khô héo, sau khi thử mọi cách đều không có hiệu quả. Có vẻ như cây tinh linh này chỉ có người sáng tạo mới có thể sửa chữa. Vì vậy, nữ hoàng đã bước lên bầu trời đầy sao, tìm kiếm người sáng tạo. Đó là chuyện của 3000 năm rồi. Hôm nay người sáng tạo cuối cùng cũng quay lại với tinh linh. Cô gái tinh linh cũng nhớ lại thân thế của mình. Cảm ơn đại nhân đã chiếu cô tôi thời gian qua. Tôi đã nhớ ra rồi. Tôi đang tìm sách người sáng tạo để chữa trị cho cây tinh linh này. Mới bước lên bầu trời đầy sao. Đúng là sách do người sáng tạo để lại cho tinh linh tộc. Hy vọng ngài ra tay cứu cây tinh linh đi. Các tinh linh tộc còn lại cũng quỳ xuống cầu xin. Bạn đành phải đồng ý.
Sau khi kiểm tra robot tự điều chỉnh, tin thấy cây tinh linh này không phải khô héo, chỉ là thiếu phép thuật cơ bản thôi. Nhiều năm như vậy, tinh linh dùng đủ các loại bảo vật, nhưng lại không nghĩ tới dùng ma tinh bình thường nhất để chữa lành cho cây tinh linh này. Nếu điều này được nói ra, vậy các tinh linh này có nổi điên không nhỉ? Suy nghĩ trong 3 giây, bạn mới nói với cô gái tinh linh, cây tinh linh cô đã chữa khỏi rồi, chỉ là sau này khi sử dụng, phải thêm ma tinh để sử dụng cùng nhau. Sau lời cảm ơn của tinh linh, bạn tìm được trong ghi chép lịch sử của tinh linh tộc, nhận được một số tin tức con người đã tạo ra chúng từ hàng ngàn năm trước. Mọi sinh vật trên hành tinh này đều gọi con người là người sáng tạo và rất nhiều chủng tộc. Con người chỉ để lê châu tinh linh tộc cây tinh linh. Cây tinh linh có thể đem robot được tiêm trực tiếp vào tinh linh. Bằng cách này, họ được sinh ra để sử dụng phép thuật. Về phần tại sao chỉ để lại cho tinh linh tộc, có lẽ là bởi vì các tiên nữ thật sự trông rất đẹp hay sao đó. Bạn đã đến phòng thí nghiệm sinh học do con người để lại. Ở đây, ghi lại tất cả những gì con người đã làm để vượt qua giới hạn của công nghệ này thành công hơn bạn nghĩ rất nhiều. Dự kiến sẽ kéo dài tuổi thọ của bạn, tăng lên 3.000 năm. Thông tin cho thấy, con người biến đổi, tuổi thọ có thể lên tới 5.000 năm. Đây có phải là kết quả của thí nghiệm sinh học của con người. Sau khi sắp xếp các dữ liệu, bạn có thể biến đổi gen ngay tại chỗ. Trong thời gian bạn cải tạo, trí tuệ nhân tạo tiên tiến phát hiện ra phòng thí nghiệm thứ 3 do con người để lại. Phòng thí nghiệm kỹ thuật không gian. Dự án thử nghiệm ở đây là không gian nén. Mục đích là để nén không gian của động cơ khu vực. Nén nó đủ nhỏ, làm cho nó có thể được sử dụng trên giá đỡ chạm nano. Nhưng thông tin được ghi lại hiện tại cho thấy, công nghệ này chưa được phát triển thành công. Con người đã rời khỏi hành tinh này. Những gì bạn có thể làm bây giờ là nén các vật thể tính, chẳng hạn như nén tàu vũ trụ đủ nhỏ. Chỉ là nén không gian, không ảnh hưởng đến kích thước thực tế của tàu vũ trụ. Nếu công nghệ này có thể kéo thành công, thì trái đất cũng có thể nén và bỏ vào túi, được lưu trữ cùng với công nghệ này. Đây là tọa độ điểm đến tiếp theo của loài người. Bạn đã được biến đổi gen, thật ra cũng không có cảm giác gì. Có tuổi thọ 5.000 năm cộng với thời gian ngủ đông. Sống 100.000 năm cũng không thành vấn đề. Cứ như vậy bạn càng chắc chắn đuổi kịp bước chân của nhân loại rồi. Sau khi có được tọa độ điểm đến tiếp theo của con người, bạn đã được gửi lệnh đi ngay lập tức. Khoảng cách là 200 năm ánh sáng. Với tốc độ hiện tại của trái đất, chỉ cần ngủ đông 100 năm để đến thiên hà mục tiêu tiếp theo. Hy vọng lần này không xảy ra tai nạn gì nữa. Vừa nghĩ vậy, tin tức của Thái Âm đã đến. Xin chào ngài, sau khi phát hiện mục tiêu thiên hà mới, phát hiện mục tiêu thiên hà không còn hành tinh nào giống trái đất nữa. Tất cả những gì còn lại là vành đai tiểu hành tinh. Các hành tinh còn lại vẫn còn nguyên vẹn. Chỉ có hành tinh mục tiêu bị phá hủy. Chưa thể xác nhận được là hủy diệt nhân tạo hay tự nhiên. Ngài còn muốn tiếp tục đi về phía trước không? Sau sự kiện hành tinh ma thuật này, bạn có một cảm giác kỳ lạ. Công nghệ mà con người để lại không có phương pháp sản xuất hoàn chỉnh, chỉ có phương án nâng cấp. Nói cách khác, nếu là các nền văn minh khác, nhận được thông tin này cũng vô dụng. Đi đến mọi hành tinh sẽ có tọa độ điểm đến tiếp theo của con người. Tất cả dường như đã được sắp xếp. Để chứng minh giả thuyết này, bạn quyết định tiếp tục đến thiên hà mục tiêu tiếp theo. Bạn ngồi trên trái đất và đến một thiên hà tàn vỡ. Mục đích là để tìm kiếm dấu vết của sự ra đi của con người hàng vạn năm trước. Nhưng bạn lại vô tình chứng kiến một cuộc giao dịch của người ngoài hành tinh. Lần đầu tiên nhìn thấy người ngoài hành tinh, bạn hơi sợ. Vì thế quyết định bắt lại tất cả bọn họ, đem đi nghiên cứu. Lúc này, hai hạm đội người ngoài hành tinh đang giao dịch cũng bị phong tỏa. Đây là thời điểm quan trọng để giao dịch. Có một hành tinh lớn gấp đôi, với tốc độ ánh sáng bay về phía chúng. Ngay cả nền văn minh cao cấp cũng không làm được gì nhiều. Làm các hành tinh bay với tốc độ ánh sáng. Hai hạm đội hình tàu lập tức chạy trốn sản xuất khắp nơi. Bởi vì món hàng này họ giao dịch hôm nay là thứ bí ẩn nhất trong vũ trụ. Là nền văn minh thấp kém của họ được phát hiện bởi nền văn minh cao hơn. Để giao dịch riêng mặt hàng này, vậy thì chỉ có một con đường chết. Thậm chí có thể liên lụy đến nền văn minh của chính mình. Mặc dù không biết tại sao họ lại chạy, nhưng sao bạn có thể để cho họ đi? Tất cả các robot tự điều khiển đã được triển khai xung quanh, đều được phái đi. Khi động cơ cong của chúng chưa được khởi động hoàn toàn, đã ngăn chặn được chúng. Thấy vậy, chúng lập tức đầu hàng. Chống lại nền văn minh cao cấp chỉ có một con đường chết. Đầu hàng có thể còn một cơ hội. Lúc này bạn đang ngồi trên trái đất nhìn màn hình, rất thất vọng. Cuối cùng cũng tìm được người ngoài hành tinh, tưởng sẽ chứng kiến một cuộc chiến tranh giữa các vì sao. Hạt dưa đã sẵn sàng rồi, nhưng đối phương lại đầu hàng. Sau khi đưa chúng đến trái đất, Thái Âm bằng cách phân tích cơ sở dữ liệu tàu vũ trụ của chúng, đã biết ngôn ngữ của những chủng tộc này. Đồng thời cũng từ trong cơ sở dữ liệu biết được hai bên vừa nãy rốt cuộc là đang giao dịch cái gì. Đồng thời họ vừa bỏ chạy cũng bởi vì coi trái đất là một nền văn minh cao cấp nào đó. Bạn có chút nghi ngờ, công nghệ hiện tại của trái đất cũng chỉ là ở mức độ khi con người rời đi 10.000 năm trước. Lúc này đã là văn minh cao cấp rồi sao? Tháo bỏ động cơ cong trên tàu vũ trụ của họ, so sánh với chúng ta xem có gì khác biệt. Chẳng mấy chốc, việc phân tích động cơ cong đã hoàn thành. Động cơ này, tốc độ tối đa chỉ có thể đạt gấp 2 lần tốc độ ánh sáng. Mặc dù là phiên bản sau khi cắt xén, nhưng ngay cả khi phần cắt xén được sửa chữa, chỉ có thể đạt gấp 6 lần tốc độ ánh sáng, không bằng 10 lần tốc độ ánh sáng mà trái đất tạo ra. Thông qua kiểm tra một số người ngoài hành tinh, biết được họ mua nó từ nền văn minh cao cấp.
Chỉ có nền văn minh tiên tiến mới có thể chế tạo động cơ cong. Bán động cơ cong của họ, đối với việc nghiên cứu về động cơ cong đã được thực hiện trong hàng chục ngàn năm qua, những động cơ cong có thể sản xuất kém hơn nhiều so với những động cơ do con người tạo ra. Chẳng lẽ nói nhân loại thật sự là con của thiên mệnh sao? Động cơ cong được phát triển sau 500 năm rời xa trái đất, mạnh hơn những động cơ khác đã phát triển hàng chục nghìn năm thông qua cơ sở dữ liệu của họ. Thứ họ vừa giao dịch có tên là năng lượng hỗn độn. Đây là một vật chất bí ẩn không thể quan sát được, bất cứ ai nhìn thấy nó đều sẽ phát điên. Không có thiết bị điện tử nào có thể ghi lại được nó, chỉ ghi lại một mớ hỗn độn. Nghe nói, điều này là do có quá nhiều thứ được ghi chép lại ở đây. Nó lưu trữ tất cả kiến thức của vũ trụ. Khi không tìm được hướng phát triển nền văn minh của mình, nó sẽ chỉ ra một số tuyến đường tốt nhất. Một thứ tốt như vậy, nhất định phải tìm ra cách sử dụng của nó. Thái Âm lấy ra thiết bị đo để quan sát. Cô ấy ngạc nhiên khi phát hiện, thứ này dùng thiết bị của người ngoài hành tinh, chỉ có thể quan sát một mớ hỗn độn. Nhưng khi sử dụng thiết bị của trái đất có thể quan sát bình thường. Trong hộp này, đó là một vật thể hình kim cương rất nhỏ. Nhìn vào nguồn năng lượng hỗn độn trong truyền thuyết này, bạn hơi ngạc nhiên. Thứ này không phải là tảng đá bí ẩn bị chôn vùi dưới chân đỉnh Epsilon. Khi con người rời đi sao? Chẳng lẽ sự phát triển nhanh chóng của nhân loại có liên quan đến thứ này? Thái Âm đi ra giải thích, mặc dù khi con người rời đi, đã xóa tất cả thông tin liên quan. Tuy nhiên suy luận dựa trên những phần còn thiếu trong cơ sở dữ liệu, con người chắc là đã phát hiện ra rất nhiều nguyên năng hỗn độn. Thì ra là vậy, vì sao con người phát triển nhanh như vậy? Chính là dựa vào năng lượng hỗn độn này. Mọi mấu chốt đều có thể tìm ra đúng hướng thông qua năng lượng hỗn độn. Điều này lại khiến bạn có chút nghi ngờ. Nếu đã có năng lượng hỗn độn, vậy thì cứ ở trên trái đất và phát triển là được rồi. Tại sao lại còn chọn cách rời khỏi trái đất nữa? Hơn nữa, nguyên năng hỗn độn rõ ràng là không thể quan sát được. Người ta chỉ cần nhìn một cái là sẽ phát điên. Đây là điều đã được xác minh, vì bạn đã lấy mấy người ngoài hành tinh làm thí nghiệm. Nhưng tại sao đối với bạn, hoặc là nói với con người cũng không có tác dụng? Ngay cả những thứ này đối với trí tuệ nhân tạo cao cấp trên trái đất cũng vô dụng. Sau một thời gian dài suy nghĩ, bạn cũng không nhận được câu trả lời. Đành phải tiếp tục theo kế hoạch ban đầu, điều tra vành đai tiểu hành tinh, tiếp tục tìm kiếm dấu vết sự ra đi của con người. Chỉ cần tìm được con người, vậy thì những nghi ngờ này sẽ được giải đáp. Cứ như vậy, vô số robot tự điều chỉnh đang tìm kiếm vành đai tiểu hành tinh, rất nhanh đã phát hiện ra một tập hợp các robot tự động do con người để lại. Sau khi nhận được sự cho phép của bạn, Thái Âm tiến hành thu hồi lại nó. Sau khi lấy dữ liệu của nó, bạn có được biết bao thông tin không dai. Sự hủy diệt của hành tinh này là do con người gây ra. Thí nghiệm của con người thất bại đã dẫn đến thảm họa này. Con người đến đây 10.000 năm trước, đối với kiểm soát phản ứng tổng hợp hạt nhân, những thứ có thể kiểm soát đã đạt đến mức độ hoàn hảo. Họ đã tích hợp hạt nhân có thể kiểm soát biến thành kích thước pin. Đây không phải là pin nhiên liệu, mà là một hạt nhân có thể điều khiển bằng pin, bằng trạm biến áp. Nhưng con người vẫn chưa hài lòng với điều này. Họ cần nhiều năng lượng tiên tiến hơn. Vì vậy, con người đã tăng cường nỗ lực nghiên cứu về sự hủy diệt phản vật chất và năng lượng điểm chân không. Và hành tinh này chính là bởi vì con người đang nghiên cứu về sự phá hủy phản vật chất. Năng lượng được tạo ra vô tình làm nổ tung cả hành tinh. Mặc dù thất bại nhưng cũng đi đến kết luận, năng lượng tạo ra bởi sự hủy diệt của phản vật chất rất khó hạn chế. Sử dụng như một vũ khí thì lại càng dễ dàng. Nó giống như một quả bom hạt nhân vậy. Nhưng muốn kiềm chế làm nhà máy điện hạt nhân thì khó khăn hơn nhiều. Nhưng để phát triển thì phải cần tới sự giúp đỡ của năng lượng hỗn độn. Con người đã phát triển thành công hệ thống thu thập năng lượng giam giữ phản vật chất hủy diệt thế hệ đầu tiên, nhưng tạm thời không thể đưa vào sản xuất bởi vì vành đai tiểu hành tinh bị phá vỡ này không thích hợp để xây dựng nhà máy lớn. Vì vậy, tìm thấy một thiên hà giống trái đất khác cách nơi này 5 năm ánh sáng. Nếu bạn có thể có được công nghệ của nhà máy này, vậy thì năng lượng sẽ tiếp tục tăng cường xây dựng. Cho dù đó là tốc độ động cơ cong của trái đất hay là tốc độ xây dựng của robot tự động thì cũng sẽ được cải thiện rất nhiều. 2 năm rưỡi sau, bạn đã đến được thiên hà mục tiêu. Vừa vào thiên hà, đã nhận được tin tức đến từ robot tự động. Robot nano được tìm thấy trong thiên hà, và đó là một robot nano có kích thước bằng một nguyên tử. Công nghệ hiện nay trên trái đất chỉ có thể đạt đến kích thước phân tử. Đã thông qua kiểm tra, chắc chắn đây là thế hệ thứ 3 của robot nano do con người phát triển. Bởi vì chất lượng cực kỳ thấp, vì vậy nó sẽ bay vào không gian và đã lấp đầy toàn bộ không gian. Bây giờ bạn muốn hấp thụ ngay lập tức một số robot nano vào cơ thể thông qua sự dẫn truyền của robot nano, theo dõi toàn bộ thiên hà, nhưng nó đã bị Thái Âm ngăn lại. Những robot nano này đã trôi nổi quá lâu rồi, nếu có gì nguy hiểm thì phải làm sao? Vẫn là sau khi đến nhà máy lấy được công nghệ sản xuất trước, tự sản xuất hãy sử dụng. Rất nhanh, robot tự động đã khóa chặt một hành tinh giống như trái đất. Ở đó có nhà máy nano bắt do con người để lại, đồng thời vẫn đang liên tục sản xuất robot nano. Bạn đã đi vào hành tinh mục tiêu bằng tàu vũ trụ, chính mắt nhìn thấy kiến trúc và con người trên hành tinh này. Bạn sửng sốt, kiến trúc cổ, người đang ngự kiếm. Có 2 từ được viết trên nhà máy sản xuất robot nano: sâu dưới lòng đất. Linh mạch tôi ngồi trên trái đất đến huyền chân đại lục. Đây là do con người 10.000 năm trước sáng tạo ra, một hành tinh tu tâm. Mọi thứ ở đây dường như đều huyền ảo. Nhưng chỉ có bạn, con người của nền văn minh cao cấp trái đất này mới biết, đây chỉ là những công nghệ do con người để lại. Những hào quang mà họ hít vào trong cơ thể chỉ là robot nano do con người tạo ra. Còn kim đan tu luyện ánh vàng trong cơ thể chỉ là hấp thụ nanobat.
hạt nhân tập hợp và pin phân hạch mà thôi. Nguyên Anh hồn tu sĩ là pin nhiệt hạch hạt nhân có năng lượng mạnh hơn. Robot nano thế hệ thứ 3 do con người để lại. Nó được gọi là linh mạch. Những linh mạch này bị các tông môn lớn chiếm giữ để lấy lại nano do con người để lại trong các nhà máy robot. Sau khi bạn đến Thanh Tuyền Tông, bạn đã chọn xông vào. Dù sao thì việc khai thác linh mạch của người chuyện này chắc chắn là không thể thương lượng được rồi. Chỉ có đánh trước mới có chỗ thương lượng. Để không gây thương vong quy mô lớn, bạn đã gửi một nhóm robot chiến đấu hình người. Những robot này chứa đầy pin nhiệt hạch. Sức mạnh tương đương với cảnh giới Nguyên Anh của họ. Vốn là các đệ tử trong Thanh Tuyền còn không coi trọng điều đó, cho đến khi thủ lĩnh của họ bị đánh bại trong một giây, mới lập tức hỗn loạn. Sau khi những robot hình người này vào cổng, bắt đầu tìm kiếm khắp nơi, bắt hết các đệ tử trong toàn bộ giáo phái. Những đệ tử ngoại môn đang trong thời kỳ luyện khí này hoàn toàn không có chỗ để phản kê háng. Cuộc tấn công của họ, ngay cả vị trí từ trường lực đẩy của robot hình cũng không thể bị phá vỡ. Sau khi phong tỏa các nanobat trong cơ thể họ, bạn đã nhốt tất cả bọn họ lại. Cho đến khi bắt được các tu sĩ mạnh nhất trong thời đại đó, bạn mới gặp một số rắc rối. Chủ yếu là những tu sĩ này đều đã học được cách phi kiếm, thấy không đánh được thì từng người một dẫm lên kiếm, có rất nhiều thanh kiếm ở khắp mọi nơi. Để tiết kiệm thời gian, bạn đặt một từ trường chống trọng lực đơn giản bao phủ toàn bộ giáo phái. Khi từ trường bắt đầu, tốc độ phi kiếm của các tu sĩ này lập tức bị kéo xuống, như vậy mới bắt được hết bọn họ. Người ở kỳ kim đan thì khó xử lý hơn. Kỳ kim đan trong Thanh Tuyền Tông đều là một số trưởng lão. Một số trưởng lão này có vũ khí ma thuật. Cuộc tấn công của vũ khí ma thuật này đối với robot hình người có thể gây hại, nhưng nó chỉ gây ra một chút thiệt hại. Hơn nữa kỳ kim đan của Thanh Huyền Tông cũng chỉ là một vài người mà thôi, không tỷ lệ thuận với hàng ngàn robot hình người chút nào. Trưởng lão thấy tình hình không đúng, toàn bộ trở về tông môn tìm kiếm tông chủ bảo hộ. Lúc này tông chủ sắc mặt vô cùng khó coi. Nhiều người như vậy, hơn nữa thực lực đều ở trên kim đan cảnh, vậy thì chỉ có một khả năng, thiên ma ngoại vực ở ngàn năm trước đã quay lại rồi. Mấy vị đệ tử của hắn truyền tin tức này ra ngoài. Các trưởng lão còn lại đi với ta, gặp mặt thiên ma ngoại vực, hạ lệnh cho toàn bộ những người có tu sáu mạnh trên toàn đại lục đến hỗ trợ. Chúng ta chỉ cần cản chúng lại. Nhưng họ không bao giờ biết được rằng chỉ một cuộc gặp gỡ này mà những trưởng lão của cô ta đã bị đánh bại. Đối với những trưởng lão có pháp bảo, kim đan, họ hoàn toàn không thể phá vỡ hàng phòng thủ của robot hình người. Chỉ một cuộc tấn công đơn giản của robot cũng dễ dàng làm họ bị thương, nhưng tất cả chỉ là vết thương, không lấy mạng của họ. Tông chủ rất nghi ngờ, thiên ma ngoại vực từ ngàn năm trước đã mạnh như vậy sao? Cô ta mặc dù chưa từng trải qua, nhưng cũng đã xem qua ghi chép. Chẳng lẽ những thiên ma này cũng đã mạnh hơn sao? Những người này không chỉ phòng thủ tuyệt vời, mà sức công kích còn mạnh hơn. Phi kiếm của kim đan cảnh, ngay cả phòng thủ của chúng cũng không phá được. Hơn nữa đòn tấn công của bọn chúng chỉ cần chạm vào liền bị thương. Căn bản là đã che giấu một phần thực lực. Số lượng nguyên anh kỳ lớn như vậy, những người này em là thiên hạ gặp nguy rồi. Mắt thấy càng ngày càng không thể đánh lại, những trưởng lão có pháp bảo cũng không còn ở lại nữa. Pháp bảo bị đổ ra, ngay lập tức và làm bị thương một robot hình người. Sau khi bị tổn thương, mệnh lệnh của robot hình người đã thay đổi, từ bắt đầu tập trung bắt giữ, biến thành chế độ nghiêm túc đánh giết. Trong một thời gian, kim đan cảnh đã phát hiện ra sự thay đổi. Trước đây còn có thể dựa vào tốc độ để tránh bị tấn công, nhưng bây giờ làm sao cũng trốn không được. Lúc này họ mới phát hiện, những cuộc tấn công hụt trước đây thì ra đều là do những người này cố ý. Một khẩu pháo plasma bắn trúng kim phân của vị trưởng lão nọ, trong nháy mắt đã đập vỡ kim đan hộ thể của họ. Dựa vào kim đan để duy trì, tạm thời tuy không chết được, nhưng cũng mất hết khả năng chiến đấu. Các robot cũng không đi lên hạ gục hoàn toàn. Dù sao thì bạn cũng đã ra lệnh khi gửi robot đi, không thể hạ sát người của Thanh Huyền Tông. Bạn chỉ muốn sau khi chinh phục chúng, sau đó tìm nhà máy robot nano thế hệ thứ 3. Sau khi có được công nghệ, bạn sẽ tiếp tục đưa trái đất đi xa, còn họ tiếp tu luyện theo ý muốn của họ. Đối với những người bị thương, bạn đương nhiên sẽ chữa khỏi cho họ. Mặc dù kim đan bị hỏng là một ảnh hưởng lớn với người tu luyện, nhưng nó không là gì với bạn cả. Sau khi tiếp quản nhà máy, sử dụng nanobot thế hệ thứ 3 để làm một viên kim đan, rồi đưa vào cơ thể trưởng lão. Vậy là xong. Cũng bị đập vỡ kim đan còn có một trưởng lão khác. Pháp bảo của hắn là kiếm phi tiên. Sau khi làm bị thương một robot hình người, cũng bị đập vỡ, kim đan rơi xuống đất như tro tàn. Kim đan bị đập vỡ còn khó chịu hơn là bị xé ra. Lúc này họ mới nhận ra một vấn đề. Hóa ra trước đây còn có thể giải quyết được. Không phải vì bạn giỏi thế nào, mà là đối phương thương xót bạn. Những người này hóa ra đều là nguyên anh cảnh. Bây giờ người duy nhất còn có sức chiến đấu chính là cao thủ tông chủ của nguyên anh cảnh. Lúc này ngồi trên phi thuyền, nhìn họ chiến đấu cũng rất kích động. Tu tiên là ước mơ của mỗi người đàn ông. Sau khi có được robot nano thế hệ thứ 3, bạn cũng phải tự làm cho mình một vài vũ khí ma thuật. Đến lúc đó một cái vẫy tay là vạn kiếm quy tông. Vì vậy, bạn cũng không còn ở trong lại. Thời gian rất ngắn, liền đem những kim đan trưởng lão toàn bộ bắt được kia. Những trưởng lão này cũng phát hiện ra một quy luật, chỉ cần đầu hàng sẽ không bị đập vỡ kim đan. So với chết trận, họ sợ mất kim đan hơn. Hiện tại còn đang chiến đấu thì chỉ có một mình tông chủ, không thể không nói nguyên anh mạnh mẽ thực sự đáng sợ.
Robot hình người mà bạn đã gửi không thể bắt được cô ấy. Về lý thuyết, lý do thực sự là pin nhiệt hạch. Robot cũng là pin nhiệt hạch. Sức mạnh hẳn là giống nhau. Nhưng vị này tông chủ lại dựa vào các loại pháp bảo mạnh mẽ giữ chặt 5 robot chiến đấu. Cô ấy có một lá chắn. Phòng thủ thật tuyệt vời, ngay cả pháo kích Plasma cũng ở đó. Nó chỉ làm cho chiếc khiên bốc cháy, nó còn làm cho thanh kiếm đó càng mạnh hơn. Một thanh kiếm có thể phá vỡ sự phòng thủ của robot, nhưng vẫn không thể thay đổi cuộc chiến. Sau khi mất một vài robot, bạn vẫn bắt sống được cô ấy. Sau tất cả, đây là cho đến nay, đây là Nguyên Anh tu sĩ chân chính mà bạn nhìn thấy. Bạn cũng muốn bắt cô ấy lại và nghiên cứu. Vì vậy Nguyên Anh tông chủ cao lãnh, xa cách ban đầu, cứ vậy mà biến thành tù nhân. Sau khi đệ tử bên ngoài bị bắt hết, Thanh Huyền Tông lại bình thường như xưa. Cuối cùng bạn cũng đã bắt đầu mục đích chính của lần này, khai quật linh mạch. Lúc này trong mật đạo của Thanh Huyền Tông, mấy vị đệ tử thành công chạy trốn khỏi tông môn. Bọn họ muốn đem chuyện thiên ma ngoại vực đến, truyền ra ngoài. Sau khi thiên robot, bạn đến đường phố Thanh Huyền Tông dạo quanh. Cô Khư cũng cẩn tâm đem tông chủ Thanh Huyền Tông bắt được, làm hướng dẫn viên du lịch. Bạn nhìn dáng vẻ của cô ấy mà lại nghi ngờ, không phải là đã niêm phong các nanobot trong cơ thể cô ta rồi sao còn lại trói cô ta lại? Mà còn bị trói như thế này nữa. Chủ nhân, tôi biết sở thích của ngài, biết ngài thích kiểu này. Đáng tiếc là hiện tại không có trang phục hầu gái phù hợp với cô ấy. Tôi đã đặt robot làm rồi. Thanh Vân tông chủ khinh thường nói, lũ thiên ma ngoại vực các ngươi, đừng tưởng rằng giả dạng như chúng ta có thể lừa được ánh mắt của bổn tông chủ. Thiên ma ngoại vực, đó là cái gì vậy? Thanh Vân tông chủ lạnh lùng không trả lời bạn. Cô Khư định ra tay như vậy để đe dọa, nhưng bị bạn ngăn lại. Chúng ta đến trong hòa bình. Nếu cô ấy không muốn nói, chúng ta đi hỏi người khác. Chẳng bao lâu sau bạn từ những trưởng lão bị bắt trước đó biết được cái gì là thiên ma ngoại vực. Hóa ra là từ 1000 năm trước, có những sáng tạo máy móc từ trên trời rơi xuống, xâm lược thế giới này. Từ mô tả của họ, đến là một hạm đội của nền văn minh cao cấp. Mặc dù những người tu tiên này đã đánh bại tất cả bọn họ, nhưng cũng phải trả một cái giá đau đớn. Bạn hơi ngạc nhiên, người tu tiên của hành tinh này có thể chống lại nền văn minh cao hơn nữa chỉ là trả giá thôi sao? Chẳng lẽ còn ẩn giấu người tu tiên cường đại hơn à? Lúc này bạn còn chưa biết, một số đệ tử trốn thoát khỏi Thanh Huyền Tông đã báo cáo sự xuất hiện của thiên ma ngoại vực cho cả thế giới. Bạn nắm lấy cái túi nhỏ ở thắt lưng của tông chủ. Đây là túi đựng đồ trong truyền thuyết phải không? Thái Âm, cô có biết nguyên tắc của thứ này là gì không? Một lần sử dụng công nghệ nén không gian, và bên trong sử dụng chống trọng lực để bù đắp trọng lượng. Cụ thể còn cần kiểm tra thêm. Vậy cô lấy đi nghiên cứu đi. Vì vậy trong ánh mắt oán hận của tông chủ, túi lưu trữ cứ như vậy trôi về phía Thái Âm. Bạn có chút không nói nên lời, nhưng thứ rác rưởi bên trong còn sợ tôi lấy đi hay gì? Nghiên cứu xong trả lại cho cô ấy là được. Vài tiếng sau, nhà máy nanobot thế hệ thứ 3 cuối cùng cũng bị đào ra. Bạn không thể không chờ đợi để tiếp quản nhà máy. Sau khi tiếp quản thành công, bạn đã được nâng cấp lên thế hệ thứ 3 của nanobot. Phương pháp bạn sử dụng thiết bị có sẵn. Đặt áo giáp nanobot thế hệ thứ 2 của bạn. Nâng cấp đầu tiên, áo giáp chiến đấu sau khi nâng cấp không khác gì trước đó. Bạn đưa nó trở lại cơ thể, dùng nó để liên lạc với bên ngoài. 3 thế hệ robot nano để kết nối. Tầm nhìn của bạn, thính giác, ngay cả toàn bộ ý thức, tất cả đều được kết nối với robot nano. Trong nháy mắt, toàn bộ huyền chân đại lục, thậm chí cả thiên hà, chỉ cần là có 3 thế hệ nanobot, tất cả đều xuất hiện trong ý thức của bạn. Như thể bạn là người kiểm soát, thần sáng tạo của thế giới. Với một cái vẫy tay, bạn có thể rời núi và lấp biển. Rất nhanh, một chiến hạm xa lạ với thế giới này, nó xuất hiện trong ý thức của bạn. Đây là một chiến hạm bị bắn rơi. Chắc là tàu chiến từ ngàn năm trước xâm lược nơi này, của một nền văn minh cao hơn. Đối với mức độ phát triển của nền văn minh này, bạn vẫn có chút tò mò. Có thể suy ra từ đây, điều này có thể được sử dụng để đo lung trình công nghệ tổng thể của trường sao này. Cảm thấy trái đất ở bên trong lại ở tầng thứ nào? Sau khi có được công nghệ, bạn rời khỏi nhà máy. Cũng không chuyển nhà máy ở đây đi. Đã có công nghệ cốt lõi, không khó để xây dựng lại một nhà máy trên trái đất. Nhà máy này vẫn là tiếp tục để lại cho Thanh Huyền Tông làm linh mạch đi. Lúc này 3000 dặm bên trong trấn Ma Sơn, trong ngàn năm chưa từng có, lại bị gõ một tiếng chuông. Đây là nơi mà thiên ma ngoại vực rơi xuống từ ngàn năm trước để trấn áp kẻ thù. Một vị hóa thần khí đại năng lại một lần nữa thành lập chuông trấn ma. Chuông trấn ma bị gõ, nghĩa là thiên ma ngoại vực lại đến. Trong lúc nhất thời các loại cao thủ trên đời đều cấp tiến. Thậm chí một số tu sĩ mới nhập môn cũng đến để bảo vệ đất nước. Vị đệ tử chạy trốn khỏi Thanh Tuyền Tông, nói cho mọi người biết chuyện xảy ra với tông môn. Thiên ma ngoại vực giết hại, cướp bóc, không chuyện ác nào không làm. Tông chủ Nguyên Anh cảnh giới cửa chúng tôi, xin các vị vui lòng đến hỗ trợ ngay lập tức. Tất cả mọi người đều là một hồi tiếc nuối. Thiên ma ngoại vực này của nhiên là lũ tà ma ngoại đạo. Thanh Huyền Tông từ sau này sợ là sẽ bị diệt môn ở tu tiên giới rồi. Sau một thời gian ngắn thảo luận, mọi người lập tức đến Thanh Huyền Tông để hỗ trợ. Tất cả các vị thần tiên đều ở trong đó. Thậm chí còn có một người dường như đã đạt đến hóa thần. Lúc này bạn đã hiểu rõ túi lưu trữ rồi. Vì vậy liền đem túi lưu trữ trả lại cho Thanh Tuyền Tông chủ. Chủ nhân nhận được túi lưu trữ có chút ngạc nhiên, không chờ cô ấy phản ứng lại, lại thấy bạn đang cho những kim đan bị hỏng đó chữa trị lại.
Kim đan bị hỏng đã được bạn dễ dàng khôi phục như vậy. Tu 6 thuộc về kim đan cũng đã khôi phục lại. Sau khi chữa lành vết thương của mọi người, bạn nói một cách hời hợt rằng chúng tôi sẽ rời đi sau một thời gian nữa. Cô hãy tự thả họ ra, hoặc là trong nửa giờ nữa, tu vị của họ cũng sẽ hồi phục. Tự mình cũng có thể đi ra. Anh muốn thả chúng tôi. Tông chủ vừa nói xong lời này, sau đó phát hiện ra tu 6 trong cơ thể mình đã được khôi phục. Yên tâm đi, chúng tôi đến trong hòa bình. Sở dĩ phải tạm thời nhốt các người lại, chỉ để giảm bớt khả năng trả giá. Sẽ không làm gì các người đâu. Tông chủ tức giận chỉ vào bên ngoài nói, anh nói đây là hòa bình. Nhưng giây tiếp theo cô ấy lại đứng sững sờ. Vốn là tông môn ban đầu bị tàn phá bởi chiến tranh, lúc này đã khôi phục lại diện mạo ban đầu. Ngay cả cái hố lớn đào trên mặt đất cũng đã được lấp đầy, hoàn toàn không có gì xảy ra. Tất nhiên, không ai trong số các người bị mất đi, mọi thứ cũng được khôi phục lại như cũ. Điều đó không tốt sao? Vậy các người rốt cuộc là muốn gì? Chúng tôi đã làm xong việc cần làm rồi, đến lúc đi rồi. Sau đó, bạn bay về phía con tàu vũ trụ trên bầu trời. Công nghệ nano bắt thế hệ thứ 3, bạn đã có rồi. Bây giờ là lúc đi xem con tàu đó. Xác tàu chiến, dựa vào các tu sĩ của thế giới này, làm sao mà đánh được nó chứ? Ngay sau khi bạn đi, các tu sĩ khắp bầu trời rơi súng đổ bổ vào Thanh Vân Tông. Bởi vì họ quay lại giữa chừng nên đã gặp một số vị thần mạnh mẽ tập hợp lại với nhau, cho nên không gặp được bạn. Lúc này, tất cả mọi người nhìn tông môn bên dưới cũng là sửng sốt. Không phải, Thanh Vân Tông sắp bị thiên ma ngoại vực hủy diệt rồi sao? Cái này so với Thanh Vân Tông bình thường cũng có khác gì đâu. Lúc này, Thanh Vân Tông tông chủ lập tức ra mặt giải thích. Các vị đại năng, thiên ma ngoại vực của thật đã chiếm được Thanh Vân Tông, đồng thời cũng phá Thanh Vân Tông, bắt tôi làm tù binh. Sau đó bắt đầu đào 3 thước đất. Không biết là muốn làm gì. Sau đó, không biết có phải họ đã làm xong việc không, lại thả tôi ra. Thậm chí chữa lành những người bị thương. Cổng nối cũng được sửa lại. Lúc này đã rời đi hướng Tây Nam rồi. Mấy người họ khi nghe thấy như vậy, tình hình không tốt rồi. Phía Tây Nam chính là vị trí của Trấn Ma Tông. Chẳng lẽ là cái điệu Hồ Ly Sơn sao? Mục đích là để thả ra càng nhiều thiên ma ngoại vực hơn. Robot nano do con người tạo ra, được người của thế giới này gọi là linh khí. Nghe nói linh khí ngưng tụ bằng cách phân hạch hạt nhân, hấp thụ năng lượng tâm linh được gọi là thần dược vàng. Họ tự gọi mình là tu chân giả. Ngàn năm trước, họ bị tàu chiến của nền văn minh cao cấp xâm lược. Những người tu chân này sau khi trả một cái giá rất lớn, đã thành công bắn hạ chiến hạm để trấn áp những con quỷ này. Một vị hóa thần đại năng đã thiết lập một tông môn trên đống đổ nát của chiến hạm, và mục đích của chuyến đi này là tìm kiếm xác tàu chiến này. Để tiết kiệm chi phí trả giá, băng trực tiếp bắt tất cả mọi người trong tông môn. Lúc này sau khi Thái thượng trưởng lão bên ngoài biết được tin tức, tưởng là thiên ma ngoại vực trở lại rồi. Vì vậy đã tập hợp tất cả các đại năng của tu tiên giới, cùng nhau đi đến. Trưởng lão Thái thượng là người dẫn đầu, lao về phía trước. Nếu để thiên ma ngoại vực giải phóng hết quái vật bị đàn áp, vậy thì toàn bộ tu tiên giới đều sẽ bị hủy diệt. Lúc này, bạn đã tìm thấy xác tàu chiến. Thông qua quét mã dữ liệu, phi thuyền đã bị một loại vật chất hỗn độn chiếm lĩnh. Chất này có nguy cơ cao, có thể đồng hóa tất cả vật chất sinh sản vô hạn, có sức mạnh hủy diệt cực kỳ khủng khiếp. Lý do vẫn luôn bị mắc kẹt ở đây, đó là bởi vì linh khí. Có người ở đây bố trí tụ linh trận, chuyển rất nhiều linh khí áp chế nó. Những vật phẩm này xem ra đều là cao cấp, bởi vì lượng thông tin rất lớn, không phù hợp với nền văn minh cấp thấp, mà con người dường như đã tìm ra cách để kiềm chế. Cho dù đó là do con người hay robot điều khiển, đều có thể bỏ qua tác động của các mặt phẩm cao cấp. Nhưng những linh khí này cũng chỉ có thể miễn cưỡng kiểm soát những vật chất hỗn loạn này. Lúc này, bạn đang chuẩn bị điều khiển linh khí để tạo ra khoảng cách, giải phóng những vật chất hỗn loạn này và kiểm soát sốt. Bên ngoài lại có tiếng động lớn, ai đó đang tấn công hàng phòng thủ từ trường lực đẩy mà bạn để lại. Bạn kết nối ý thức với linh khí, nhìn thấy cảnh bên ngoài. Một cô gái đang điều khiển phi kiếm tấn công trường lực đẩy. Người này chính là trưởng lão tối cao của tông môn này, là người đầu tiên tu đến tiên giới hiện nay. Kiếm thuật mà cô ấy tự hào, ngay cả khi đánh trúng vỏ bọc phòng thủ nhưng một tia lửa cũng không thể tạo ra. Phía sau hắn là vô số người tu chân khác, hóa thần khí đều có mấy người. Đây gần như là tất cả lực chiến của tu tiên giới này rồi. Lúc này mọi người cùng nhau ra tay, tin vào việc sẽ xuyên thủng hàng phòng ngự chỉ bằng một đòn, bắt lại tên thiên ma ngoại vực lại. Nhưng điều bất ngờ đã xảy ra, trong khoảnh khắc phép thuật sắp chạm vào phòng ngự nổ tung, phép thuật của mọi người đã biến mất. Cùng biến mất còn có linh khí trong cơ thể bọn họ. Tất cả mọi người lập tức từ trên trời rơi xuống. Trong khoảnh khắc trước khi rơi xuống đất lại bị linh khí nâng lên. Và tất cả những điều này chỉ là bạn làm trong một cái vẫy tay thôi. Bạn là con người trái đất, có quyền truy cập cao nhất vào robot nano. Chỉ cần một ý niệm, bạn có thể kiểm soát tương lai của những robot nano này. Mọi người đều sửng sốt, có thể tùy ý kiểm soát linh khí trong cơ thể người. Đây là thiên ma ngoại vực hay là thần trong truyền thuyết? Không chờ mọi người phản ứng, bề mặt cơ thể của Thái thượng trưởng lão bắt đầu thay đổi. Một con đường sọc bắt đầu lan rộng trên người hắn. Mặt cũng tối sầm lại. Thấy vậy, bạn dường như hiểu ra điều gì đó. Đây rõ ràng là do vật chất hỗn độn của tàu chiến trong đống đổ nát bị nhiễm bệnh. Xem ra cô ấy luôn dẫn dắt linh lực để chống lại vật chất hỗn độn. Không trách người này tại tu tiên giới uy vọng cao như vậy. Bạn đã trả lại cho cô ta con robot nano trong cơ thể, nói hãy theo tôi sau khi ổn định những người khác. Trưởng lão cũng hiểu ra, với sức mạnh của đối phương, muốn làm gì thì họ cũng không ngăn được. Chỉ là
Đối phương trông cũng có vẻ không giống thiên ma ngoại vực lắm. Sau khi sắp xếp các tù sĩ khác, cô ấy theo bạn đến chỗ xác tàu. Bạn đi thẳng vào vấn đề và nói, cô là người mạnh nhất ở đây. Vậy thì, với sức mạnh của thế giới này, hoàn toàn không phải là đối thủ của những thiên ma ngoại vực đó. Hàng nghìn người các cô không thể bắn hạ con tàu này. Cô có thể cho tôi biết các người làm thế nào hay không? Trưởng lão do dự một chút, vẫn là chọn nói sự thật. Thực ra chúng tôi cũng không biết chuyện gì đã xảy ra. 1000 năm trước, các tu sĩ đã phải trả một cái giá rất lớn, nhưng vẫn không thể làm gì với sáng tạo máy móc này. Sau khi chúng tôi đàn áp, họ chuẩn bị giải phóng sức mạnh ma thuật. Ai biết thứ ma hóa chi lực kia vừa xuất hiện, linh khí của thiên địa ở thế giới này liền cố gắng đẩy lùi sức mạnh đó. Việc cỗ máy này bọ hỏng chính là do sức hút của linh khí và sức mạnh của ma hóa. Sau đó ta thành lập trấn ma tông ở đây, một mình bảo vệ sức mạnh ma thuật. Thì ra là vậy, sức mạnh của ma hóa trong miệng cô ấy chắc là vật chất hỗn độn này. Bằng cách tìm kiếm cơ sở dữ liệu của tàu chiến này, vật chất hỗn độn này ban đầu được gọi là thất tự ông uế. Nó là chất cặn được tạo ra sau khi sử dụng năng lượng hỗn loạn của vật chất. Những tàn dư này sẽ trở thành sự tồn tại ở cấp thấp nhất trong vũ trụ, có sức mạnh hủy diệt làm ô nhiễm mọi thứ. Những tàn dư này đối với nền văn minh cao cấp rất khó kiểm soát. Vì vậy, chúng sẽ được thải ra các hành tinh khác thường xuyên. Mà hạm đội của nền văn minh cao cấp ngàn năm trước chỉ là đến đây để xả cặn bã thôi. Chỉ vì sự tồn tại của robot nano dẫn đến tàu vũ trụ mất kiểm soát và rơi xuống. Sau khi biết rõ mọi chuyện, bạn cũng đã nghĩ ra một giải pháp. Robot tự điều khiển của trái đất để kiểm soát những lượng chất thải này, sau đó lại khống chế linh khí ở đây để tiêu diệt lẫn nhau. Mặc dù điều này có thể đòi hỏi rất nhiều linh khí, nhưng đó cũng là giải pháp duy nhất. Vì vậy dám nói dám làm, bạn điều khiển robot tự động giải phóng rào cản, sau đó khống chế linh khí bên này mở ra một lỗ hổng. Chất cặn này nhìn thấy lối ra, một hơi liền xông ra ngoài, mà cuối lối ra là một rào cản. Sau khi tất cả các rào cản được đưa bạn kiểm soát thiên hà và các nanobat đang đến với bạn, những người nhìn thấy đều kinh sợ. Đây là linh khí khổng lồ cỡ nào? Cho dù là đại linh trấn do Thái thượng trưởng lão thi triển, cũng chỉ có thể tăng gấp đôi nồng độ linh khí. Mà lúc này ở đây linh khí tập trung, ít nhất là gấp vạn lần bình thường. Tất cả linh khí xông vào hàng rào và cặn bã để trao đổi. May mắn thay, những mảnh vụn này đã bị mắc kẹt trên biển tàu vũ trụ, không thể nuốt chửng sinh sản. Nếu không lấy tinh khí này, linh khí thật đúng là không đủ dùng. Cứ như vậy, sau khi linh khí khổng lồ tiêu hóa, nuốt thành công cặn bã, Thái thượng trưởng lão tiến lên hỏi, anh rốt cuộc đã sử dụng bao nhiêu linh khí vậy? Một nửa cái gì một nửa? Vừa bằng một nửa của đại lục, sự kết thúc của thời đại phép thuật sắp tới. Chỉ hy vọng sau này các người đừng trách ta. Ít nhất bây giờ các người vẫn hạnh phúc không phải sao? Sau khi làm xong chuyện này, bạn đã sẵn sàng để đi thuyền một lần nữa, tìm dấu chân con người. Không có nhà máy sản xuất thiết bị thu thập năng lượng hay là hủy diệt phản vật chất nào được tìm thấy trên hành tinh này, mà nó được tìm thấy trên hành tinh lân cận. Sau công nghệ nhà máy tái chế, bạn đã sẵn sàng ra khơi. Nhưng cô Khưu đứng ra nói, vị thái thượng trưởng lão kia đã bị cặn bã ăn mòn, có thể không sống lâu được nữa. Tôi muốn mời cô ấy đến trái đất nghỉ ngơi, cho đến khi tìm được cách giải quyết mới đánh thức. Cô ấy là người tốt, đã vì hành tinh này mà vất vả như vậy. Tôi muốn cứu cô ấy. Trong mắt bạn có chút ngạc nhiên, chính là trí tuệ nhân tạo tiên tiến đã bắt đầu có cảm xúc của riêng mình rồi. Khả năng học tập của Nhiên rất mạnh. Cô biết mà, cuộc xâm lược nguy cơ cao này, có thể ngủ đông cũng không thể giữ được mạng sống. Nếu cô muốn cứu cô ấy, hãy hỏi ý kiến của cô trước đã. Vài ngày sau, liền nhìn Khưu tiểu thư dẫn cô ấy trở về trái đất. Trên trái đất lúc này, nhà máy nanobat đã được nâng cấp. Cả trái đất, nồng độ linh khí gấp mấy trăm lần so với hành tinh trước đó. Đây là cảm giác đầu tiên của Thái thượng trưởng lão. Nhưng cô ấy không có thời gian cho việc đó, mà là hỏi, phần tiếp của trò chơi hắc hầu ở đâu vậy? Tôi không còn sống lâu nữa, tôi muốn nhanh tay chơi nhiều trò chơi hơn. Thì ra cô Khưu thấy thuyết phục không có kết quả, đã dạy cô ấy chơi trò chơi. Kết quả càng chơi càng thắng, nên cứ như vậy bị đưa đến trái đất rồi. Cô ấy không muốn trong trạng thái ngủ đông mà không có lý do gì, sẵn sàng dành thời gian còn lại để chơi game nhiều hơn. Điểm đến lần này là một ngôi sao cách 500 năm ánh sáng, lấy phản vật chất làm năng lượng. Tốc độ của trái đất đạt được gấp 5 lần tốc độ ánh sáng. Vì vậy thời gian ngủ đông lần này là 100 năm. Chỉ hy vọng khi bạn thức dậy sau 100 năm nữa, trưởng lão vẫn còn sống. Tôi ngồi trên trái đất đến hành tinh Tác Á. Đây là một ngôi sao được bao quanh hoàn toàn trong một quả cầu đa sân. Người dân ở đây sống trên bề mặt của quả cầu đa sân, tạo ra khí hydro trong vũ trụ. Mở rộng ra các thiên hà lớn là hướng phát triển. Bóng đa sân không phải là lựa chọn đúng. Sau khi điều tra kỹ lưỡng, bạn mới hiểu được sự thật của vấn đề. Quả cầu đa sân này được làm hoàn toàn bằng nanobat do con người tạo ra. Vì để tìm dấu chân con người, bạn đã đến hành tinh này. Người Tác Á thấy trái đất đang tiến về phía họ, liền biết đó là nền văn minh cao hơn tới rồi. Chỉ có nền văn minh tiên tiến mới có thể sử dụng động cơ cho cả hành tinh. Thế là phái vài tàu chiến đến giao lưu hữu nghị. Sau khi biết rằng bạn không có ý xấu, họ chủ động mời bạn đến thăm hành tinh của họ. Đây là thủ đoạn khoe khoang thông thường của họ. Bởi vì có công nghệ của bóng đa sân, họ có thể thu thập năng lượng của bề mặt ngôi sao thành tinh thể và bán chúng. Những hành tinh không thể kiểm soát công nghệ nhiệt hạch, họ sẽ mua tinh thể để lên mặt trăng. Cái này thường xuyên thu hút một số nền văn minh cao cấp đến thăm. Người Tác Á sẽ tận dụng cơ hội để khoe công nghệ nanobat của họ.
luôn tuyên bố với bên ngoài đây là nguyên bản do họ tự phát minh, robot nano cấp nguyên tử. Điều này làm cho họ nhận được nhiều lời khen ngợi của nền văn minh cao cấp. Theo quan điểm của họ, nếu nền văn minh giữa các vì sao không quy định rằng động cơ cong được phát triển mới là nền văn minh cao cấp, thì nền văn minh Tác Á từ lâu đã phát triển công nghệ nano mới là nền văn minh cao cấp. Điều này cũng dẫn đến nền văn minh Tác Á luôn coi mình là nền văn minh cao hơn. Nhận được lời mời, bạn không ngần ngại đồng ý. Chỉ có vào hành tinh Tác Á mới có thể kết nối được tốt hơn với robot nano. Nhận ra tầm nhìn của người sáng tạo thông qua nanobot. Đối với sự tìm kiếm, dấu chân con người của bạn càng tốt hơn. Trước khi đi, hãy xem thử cô gái nghiện internet trên đường tu chân đã được chôn cất. Sau khi đến phòng cô ấy, lại phát hiện cô ấy an toàn và khỏe mạnh ở đó chơi trò chơi. Sau khi kiểm tra và phát hiện, sau khi đến trái đất, sự ma hóa trong cơ thể cô ấy đã dừng lại. Mặc dù không biết nguyên nhân là gì, nhưng ít nhất mạng sống đã được cứu. Vì vậy bạn quyết định đưa cô ấy và cô Khưu đến hành tinh Tác Á. Cảm nhận phong cảnh ở nơi khác một chút.